Tôi đã mời tới Điện Kremlin lãnh đạo của các cơ quan đặc nhiệm, Bộ Quốc phòng và giao nhiệm vụ cho họ. Nói đúng ra là cứu mạng cho Tổng thống Ukraine. Vào đêm ngày 22, rạng sáng ngày 23 tháng 2 năm 2014, đã tiến hành một kế hoạch có 102 trong lịch sử hiện đại. Theo lệnh của người đứng đầu nhà nước Nga, đã bí mật di tản Tổng thống đương nhiệm của nước láng giềng. Был тайно эвакуирован ее действующий президент. Bộ phận theo dõi vô tuyến của ta thực tế đã bí mật bám theo đoàn của xe hộ tống và biết tin Yanukovych sắp rơi vào ổ phục kích và sẽ bị thủ tiêu. Yêu cầu cứu mạng do Tổng thống hợp pháp của Ukraine đề nghị trực tiếp với Tổng thống Nga. Tất cả chi tiết nội dung thực hiện chiến dịch này được giữ bí mật đúng 1 năm và chỉ có Vladimir Putin và những người thi hành mệnh lệnh biết. Tôi hiểu, có đúng là chính ngài đã dành cả đêm cho việc tìm hiểu, nghiên cứu về Viktor Yanukovych. Hoàn toàn đúng. Đó là đêm 22 rạng sáng ngày 23. Chúng tôi làm việc xong vào khoảng 7 giờ sáng và khi chia tay, tôi đã không giấu giếm điều gì. Tôi đã nói với các cộng sự của mình, tất cả có 4 người, là tình hình biến đổi đến mức ở Ukraine chúng ta buộc phải bắt đầu tiến hành công việc trả Crimea về lại trong thành phần của nước Nga. Bởi vì chúng ta không thể bỏ mặc lãnh thổ hay người dân ở đó cho những người theo chủ nghĩa dân tộc chà đạp. Việc còn lại là xác định nhiệm vụ, chúng ta phải làm gì và làm thế nào. Tôi nhấn mạnh ngay là chúng ta sẽ làm như thế chỉ trong trường hợp nếu hoàn toàn tin chắc chính người dân sống ở Crimea muốn điều đó. Phải cho người dân quyền tự quyết và bày tỏ ý kiến của mình. Mục đích của ta là ở chỗ đó. Tôi nói hoàn toàn thẳng thắn và trung thực. Theo ý tôi là nếu người dân muốn sống sao thì sẽ là như vậy. Họ có quyền tự trị nhiều hơn hay quyền gì đi nữa nhưng vẫn ở trong thành phần quốc gia Ukraine. Nếu thế thì cứ như thế. Còn nếu họ muốn khác thì chúng ta không thể bỏ mặc họ. Sự đối địch ở Kiev gia tăng đột ngột, bắt đầu từ ngày 18 tháng 2. Vào lúc 13 giờ 30 phút, phát súng đầu tiên đã nổ. Đã có 5 binh sĩ Bộ Nội vụ hy sinh do bị những phát đạn bắn trúng cổ giống nhau. Những người theo chủ nghĩa dân tộc của cánh hữu đã tấn công trụ sở của đảng các khu vực. Một nhân viên làm ở đó đã bị thiêu sống. Ngày hôm sau, ở trung tâm Kiev, số người chết đã lên đến 25 người. Ngày 20 tháng 2, trên quảng trường Maidan, lính bắn tỉa đã nổ súng cả về hai phía. Theo các đánh giá khác nhau, đã có từ 75 đến 100 người chết. Tất cả những thay đổi ngay trước mắt, bắt đầu đổ máu và nổ súng trên Maidan. Viktor Yanukovych lúc đó đã xử sự như thế nào? Chắc có gọi cho ngài và xin gặp. Vâng, lần đầu ông ấy gọi cho tôi, ngày 21 đã đêm rồi. Ông ấy nói là đang chuẩn bị đến Kharkov để tham gia hội nghị của vùng. Tôi cũng không giấu gì. Tôi đã bày tỏ rõ quan điểm của mình là trong tình hình như vậy, đừng rời khỏi thủ đô thì tốt hơn. Ông ấy nói là sẽ suy nghĩ thêm và đến đêm sẽ gọi điện lại để nói chuyện thêm. Tối hôm đó, khi trên quảng trường Maidan xảy ra vụ nổ súng hàng loạt vào người biểu tình và lực lượng thực thi pháp luật, Viktor Yanukovych lần cuối cùng ngủ ở nhà của mình. Cũng đã quyết định, tôi chỉ khuyên là nên bổ sung thêm lực lượng an ninh. Ông ấy trả lời, tôi biết quá rõ điều đó. Ông ấy đi và đem tất cả lực lượng an ninh đi theo. Vào lúc 9 giờ 17 phút sáng ngày 21 tháng 2, khi rời khỏi dinh Tổng thống, Viktor Yanukovych dừng lại vài phút như để chia tay. Ông ta không quay lại đây nữa, mặc dù đã đồng ý thực hiện tất cả các yêu cầu của phe đối lập. Trong lúc này, vẫn đợi quyết định hòa bình của Maidan và các nhà trung gian châu Âu. Trong cùng ngày, phe đối lập đã chiếm phủ Tổng thống và trụ sở của chính phủ.
Sau đó vào ngày 22, Yanukovych đã gọi thêm một lần nữa, nói là đang ở Kharkov và muốn gặp tôi để tư vấn, nói chuyện thêm về diễn biến tình hình tiếp theo. Tất nhiên là tôi đã trả lời đồng ý sẵn sàng gặp ở nơi thuận tiện hơn. Vào chính ngày đó, vi phạm hiến pháp Ukraine, những người đứng đầu Maidan đã đưa Turchinov lên làm chủ tịch quốc hội, thực chất là đã loại Yanukovych ra khỏi chính quyền. Tổng thống Ukraine xuất hiện trên TV từ Kharkov ngày 22 tháng 2 năm 2014. Tôi sẽ không đệ đơn từ chức. Tôi là Tổng thống được bầu hợp pháp. Tất cả những gì xảy ra hôm nay, tất nhiên đó vừa là phá hoại, vừa là cướp bóc và là đảo chính lật đổ nhà nước. Viktor Yanukovych vừa mới rời khỏi Kiev. Các nước nối tiếp nhau, từ Ba Lan, từ Ủy ban châu Âu, từ Lithuania, bắt đầu tuyên bố là Hiệp ước Liên kết Liên minh châu Âu sẽ ký kết với chính quyền mới ở Ukraine. Cho nên, Tổng thống Viktor Yanukovych hợp pháp đương nhiệm là trở ngại hiển nhiên cho những người tổ chức đảo chính ở Kiev. Với chúng tôi, tất cả đã rõ ràng và đã có thông tin là chuẩn bị không chỉ bắt Yanukovych, mà với những người làm đảo chính tốt hơn là nên thủ tiêu ông ấy. Không có người thì vấn đề cũng chẳng còn, như lời của một nhân vật lịch sử. Và thực tế, theo những diễn biến sự kiện tiếp theo đã xác nhận điều đó. Nếu ông ta không còn, thì lực lượng đối lập đã dễ dàng giải quyết nhiệm vụ do họ đặt ra. Ngày 22 tháng 2, Viktor Yanukovych rời khỏi Kharkov và gọi cho Putin từ Donetsk yêu cầu gặp mặt. Tôi đề nghị thế thì chúng ta gặp nhau ở Rostov để khỏi mất thời gian chuyển chuyến bay. Tôi sẵn sàng bay đến, gọi thêm một lần nữa, và nhân viên bảo vệ của Yanukovych nói chúng tôi có trở ngại lớn, không bay được. Nói thật là khi đó tôi hiểu đã xảy ra chuyện gì đó rất đặc biệt, bất thường, vượt ngoài khuôn khổ tình huống thông thường. Sau này chúng tôi mới biết khi đó đoàn xe của ông ấy đã bị bắn. Đoàn xe của Yanukovych đã bị bắn và bắn cả vào viện trưởng viện kiểm soát Soykhin và bắn bị thương một nhân viên bảo vệ của ông ấy. Nghĩa là đến thời điểm đó đã thực hiện xong đảo chính và thực chất là đã bắt đầu chiến dịch bắt giữ và thủ tiêu ông ấy từ phía các lực lượng đối lập. И, по сути, началась операция по его захвату или уничтожению со стороны оппозиционных сил. Lãnh đạo 4 cơ quan sức mạnh của Nga nhận được quyết định của Tổng tư lệnh cứu mạng sống cho Tổng thống Ukraine. Cũng trong lúc đó, với nhiệm vụ ngược lại, các cơ quan đặc vụ khác đã theo chỉ thị của chính quyền Maidan, Kiev cũng tìm Yanukovych. Nhưng sau chuyến bay khỏi Donetsk không thành công, Tổng thống Ukraine biến mất, đoàn xe của ông ấy như tan biến trên miền đông rộng lớn của Ukraine. Vượt ra khỏi Donetsk và chắc chắn bản thân cũng không biết đi đâu. Ông ấy đi đến Crimea. Ông ấy đi Crimea khi tôi xem bản đồ di chuyển của ông ấy. Ngài thấy tuyến đường của ông ấy di chuyển như thế nào? Khi ông ấy gọi cho tôi, bộ phận theo dõi vô tuyến của ta về thực chất đã bám theo đoàn xe của ông ấy. Chúng tôi ghi nhận từng vị trí của ông ấy. Nhưng khi tôi xem bản đồ thì thấy rõ ông ấy sắp rơi vào ổ phục kích. Ngoài ra, theo dữ liệu của chúng tôi có, thì ở đó đã bố trí sẵn súng máy bắn đạn cỡ lớn để khỏi phải nói chuyện quá lâu. Thế không ai dự định dừng lại. Có cơ sở để giả thuyết là ông ấy sẽ bị thủ tiêu. Và người nhân viên bảo vệ của ông ấy đã nhận được thông tin là không nên đi tiếp. Đó là những đối thoại khá thú vị, bởi tất cả các liên lạc đều nói công khai. Khi chúng tôi sử dụng điều đó để hiểu ông ấy đang ở đâu. Nhưng trước khi chúng tôi tìm ra ông ấy ở đó bằng phương tiện kỹ thuật, thì chúng tôi biết ông ta ở đâu. Cho nên chúng tôi đã chuẩn bị quan tâm ông ấy ngay từ ở Donetsk.
приготовились вынимать его прямо из Донецка по суше, по морю и с воздуха. Tức là ngài đã ra lệnh lập ngay đội giải cứu Yanukovych. Поскольку он уже Vì ông ấy đã đi ra khỏi Donetsk, đoàn xe cần khá nhiều thời gian, khoảng 5 tới 6 tiếng, để đến được bờ biển. Ngài nói họ là phải đi khỏi bờ biển, tức là báo trước ở phía trước có đe dọa đến tính mạng. Họ đã quay xe lại. Chúng tôi chỉ cho họ nơi đoàn xe cần đến trên bờ biển và phái nhóm máy bay trực thăng đến cùng với 3 chiến sĩ đặc nhiệm trên máy bay. И выслали вертолетную группу с отрядом спецназа на борту. Cuộc tìm kiếm kéo dài 1 tiếng rưỡi. Xem xét hàng chục km bờ biển từ trên không có kết quả. Phi công không có liên lạc với xe của Yanukovych và trợ lý của Tổng thống Ukraine, khẩn thiết gọi cho Kremlin. Đến một lúc nào đó thì biết được là trực thăng không thể tìm ra và trực thăng sẽ hết nhiên liệu và chúng phải bay đi. Trực thăng đang chuẩn bị quay về thì phi công đột nhiên thấy ánh sáng từ xa. Đó là cả đoàn xe cùng một lúc bật đèn pha để báo hiệu vị trí của mình. Làm sao họ đoán ra? Chúng tôi mách cho họ. Ngài mách việc đó hay là cộng sự của ngài? Vâng, tất nhiên. Их летчики заметили и забрали. Chú ý, tìm đoàn xe ô tô ở ô 45. Cho phép hạ cánh. Chú ý mục tiêu ở ô 44. Vâng, tất nhiên là thế. Phi công nhìn thấy họ và đem họ đi. Nhưng chuyện này đến đây chưa hết vì Yanukovych không muốn đi đến Nga và yêu cầu chuyển ông ấy tới Crimea và đã đi đến Crimea. Cho nên vài ngày tiếp sau đó, trong khi sự kiện xung quanh việc đảo chính tiếp diễn, ông ấy vẫn còn ở trên lãnh thổ Ukraine. Sau vài ngày thì khi đã rõ không ai còn ở Kiev để đàm phán, ông ấy yêu cầu lần nữa và chúng tôi đưa ông ấy tới lãnh thổ của nước Nga. Khi có báo cáo là đã cứu được ông ấy, ngài có cảm giác gì? Ôi, cảm giác là chúng tôi đã cứu sống ông ấy và người trong gia đình ông ấy. Tôi thấy đó là sự nhân đạo và cao thượng. Tôi không muốn đánh giá hoạt động và công việc của ông ấy. Ông ấy nói là tôi không thể ký lệnh sử dụng vũ khí. Tay tôi không thể đưa lên ký được. Có thể là do dự. Tôi không biết khi nào mình không có quyền làm việc đó. Tốt hay xấu, nhưng hậu quả rất nặng nề vì không hành động. Điều này quá rõ. Tại thời điểm đó, hàng nghìn người không được bảo vệ đã cảm nhận thấy hậu quả lên bản thân mình. Chiếm được Kiev, những người theo chủ nghĩa dân tộc săn đuổi tất cả những người bất đồng với họ về cách họ lên nắm chính quyền. Lúc đó là ngày 20 khi tôi về nhà. Đường ở đó bị chặn lại. Tôi không biết họ là ai, nhưng nhìn vẻ thù hận. Thành phố Korsun, Sechenkovsky, tỉnh Cherkassk, Ukraine, ngày 20 tháng 2 năm 2014 là ngày khi lính bắn tỉa làm chủ hoàn toàn Maidan. Những người bình thường từ Kiev trở về nhà ở Crimea. Họ vừa tham dự cái gọi là chống Maidan về. Những người Crimea không vũ khí ở cuộc meeting ôn hòa, có biểu thị ý kiến của bán đảo khác với của Maidan. Đến nửa đường, xe của công an Ukraine hộ tống đoàn xe meeting về đã đưa đoàn người Crimea vào ổ phục kích.
Họ chặn đoàn xe cả hai phía và sự phiền toái bắt đầu. Họ được trang bị gậy gộc, một số say rượu, một vài người hút ma túy. Một người nhảy ra, có súng và bắt đầu bắn thẳng. Tài xế ngồi ghế phía trước đã bị bắn. Đám đông đó ùa đến và bắt đầu đập kính xe. Họ ném đá rồi bắt đầu la hét. Họ ném đá rồi bắt đầu la hét. Khó tưởng tượng nổi tình huống lúc đó, hoặc là hoàn toàn không hình dung nổi nếu họ tìm thấy lá cờ Nga hay khẩu hiệu kiểu không giao Crimea cho chủ nghĩa dân tộc. Ảnh trên điện thoại chụp cảnh hỗn loạn ở Maidan. Tôi rút thẻ nhớ trong điện thoại và máy ảnh ra, bỏ vào miệng ở dưới lưỡi. Có ảnh gia đình tôi và những gì họ làm trên Maidan, để nếu có gì thì nuốt đi để bảo vệ gia đình mình. Khi chúng tôi chạy ra khỏi xe buýt đến cái mương ở bên đường, họ ném chúng tôi rồi đánh lẫn nhau. Đàn ông đoàn chúng tôi bị bắn chết, nằm đó, có 6 người và tài xế xe của chúng tôi được kéo ra nằm bên cạnh. Просто друг на друга избивали и кидали, и лежали наши мужчины застреленные. Лежало 6 человек, и водителя как раз нашего вытащили и рядом положили. Họ bắt chúng tôi hát quốc ca Ukraine, hô vinh quang Ukraine, và trong khi đó thì dùng gậy đánh. Trên đầu tôi có 7 vết da rách. Chúng tôi ngồi một đống. Họ kéo lôi chúng tôi, người dân ở Crimea. Họ bắt ai đó lấy tay hốt rồi vứt những mảnh kính xe ô tô vỡ. Bắt ai đó phải bỏ vào túi, bắt ai đó phải ăn. Bắt ăn mảnh thủy tinh. Vâng, bắt ăn thủy tinh. Mọi người cầm, chấp tất cả, liều mạng ăn bởi vì ai cũng muốn sống. Anh ấy ngã xuống, tôi không biết người đó bây giờ còn sống hay không. Xe cháy làm đám đông phấn khích. Và khi những người theo Maidan vui với cảnh đó, những người Crimea còn lành lặn có cơ hội chạy thoát. Nhưng điều đó không cứu được tất cả. Trên đồng hoang trong rừng, những người theo chủ nghĩa dân tộc đã săn đuổi theo đúng bài bản. Nhiều người thấy họ đưa xe đặc biệt đến để tìm những người chạy khỏi đoàn xe buýt. Chạy về nhà, trốn ở nơi nào đó trong rừng, ẩn náu để khỏi rơi vào tay những người đó, bởi vì rõ ràng họ là phát xít, là bọn ăn cướp. Hãy tin tôi, tất cả những gì tồi tệ nhất có thể có, sự căm thù nhất mà họ toát ra, mặc dù chúng tôi không làm gì họ cả. Qua thảm kịch này, chúng tôi hiểu là chúng tôi không nên ở lại trong Ukraine. Đây rõ ràng là phát xít, là chủ nghĩa dân tộc. Хотя мы им ничего. Ai bị bắt thì bị đánh thừa sống thiếu chết, nhưng giải thích ngay từ đầu là nếu ai còn sống thì nay sẽ sống khác. Đe dọa bằng súng ngắn rồi bắn, nã súng vào thái dương. Đã xảy ra như vậy. Chúng tôi không thờ ơ vì chúng tôi là người Crimea thì cầu nguyện theo lời cầu của Ukraine. Thành phố Korsun, Shevchenkovsky, tỉnh Cherkassk, Ukraine, ngày 20 tháng 2 năm 2014. Ở Crimea, gọi thảm kịch này là vụ triệt phá Korsun. Theo Bộ Nội vụ Ukraine, thì có 7 người chết. Trong số 8 xe buýt, những người dân tộc chủ nghĩa ở Cherkassk đốt 4 chiếc, hơn 20 người còn lại bị mất tích.
Корсуньский погром, как эту трагедию сразу назовут в Крыму, по данным МВД Украины, унес жизни 7 человек. Из 8 крымских автобусов националисты в Черкасской области сожгли 4. Более 20 человек пропали без вести. Когда мы увидели вспышку Khi chúng tôi thấy sự bùng nổ của chủ nghĩa dân tộc cực đoan, thì hiểu là đối với những người đang sống ở Crimea có thể bắt đầu một thời kỳ rất nặng nề. Và chỉ khi đó, tôi muốn nhấn mạnh điều này phát sinh ý nghĩa là chúng ta không thể để người dân như thế, bỏ mặc những con người khốn khổ trong tình cảnh như vậy. Simferopol được Kiev cho là hang ổ chống Maidan, nhận được tối hậu thư phải bỏ phá tượng Lenin trong vòng 10 ngày tới. Chính điều này, trước khi có vụ triệt phá, Kosun đã đoàn kết dân địa phương đứng lên phản đối. Và trong khi hàng loạt các tỉnh ở Ukraine đang sát hạch lòng trung thành trước những người theo chủ nghĩa dân tộc, người dân Crimea đã gia nhập các đội tự vệ. Hàng ngày chúng tôi tập trung huấn luyện, tập cách đánh trả lại trong trường hợp nếu ai đó có ý định phá rỡ tượng đài này. Cho nên với chúng tôi, đây là biểu tượng cho sự ổn định và khả năng chính quyền kiểm soát tình hình. Khi anh bắt đầu mùa xuân Crimea của riêng mình, anh có nghĩ là nước Nga sẽ ủng hộ Crimea, lúc đó có sợ? Chắc lòng tự trọng giúp chúng tôi vượt qua nỗi sợ đó. Cùng nhau xây dựng Crimea của chúng ta. Hòa bình cho Crimea. Cùng nhau xây dựng Crimea của chúng ta. Aksenov xuất hiện như thế nào? Tôi không biết. Trước đây tôi không bao giờ biết người đó, không bao giờ thấy, không bao giờ quen. Không giấu gì, họ nói tên cho tôi biết, nói là đại biểu Quốc hội đề nghị và Quốc hội Crimea muốn có người như vậy. Dân quân rất muốn để thủ lĩnh của họ đứng đầu và tác động để Aksenov trở thành đại biểu Quốc hội. Cũng có thể là như thế. Nhưng họ là người địa phương, tất nhiên họ hiểu rõ tập hợp thành đại hội. Một trong số họ đại diện tại Quốc hội Crimea. Khi tôi hỏi người đó thấy ông ta thế nào thì trả lời Che Guevara, bây giờ ta cần có người như vậy. Mùa xuân Crimea chiến thắng là nhờ sự nhất trí thành lập đội quân những người yêu nước với sự thống nhất về suy nghĩ và hành động. Ngày thống nhất nhân dân Crimea là ngày 22 tháng 2. Vào ngày đó, các chiến sĩ đội Berkut trở về Sevastopol và Simferopol. Ở Maidan, họ đã bị đốt, bị bắn, rồi chính họ bị ghép tội bắn tỉa giết người. Mệt mỏi và chán nản, họ bỗng thấy ở nhà những gì mà Kiev không thể tưởng tượng được. Trong lúc này, những chiến sĩ và đội trưởng Berkut trên toàn Ukraine bị khởi tố hình sự và bị bắt giữ. Ở Lvov, họ bị bắt quỳ xuống. Ở Rovno, họ bị giao cho những người cánh hữu xử lý. Ở Kiev đề nghị cải tổ đội Berkut thành đội đặc nhiệm mang tên các nhân vật Maidan. Ở đây họ cũng là kẻ thù, nhưng chỉ ở đây họ là anh hùng. Đây như là liều thuốc, ngụm nước mát, ngọn gió trong lành. Niềm tin là tất cả đã xong, ta đang ở nhà. Đây là Crimea của chúng tôi và không giao nó cho bất kỳ ai cả. Ở quảng trường Lenin này, với chính nhân dân, người Crimea quyết định ra đời ở đây. Cũng trong ngày đó, đã đưa vào bệnh viện hàng chục người bị thương, chôn cất các sĩ quan của đội Berkut và 2 binh sĩ Bộ Nội vụ. Về doanh trại, họ hiểu rằng lần đầu tiên sẽ phải bảo vệ không phải trật tự, mà là hòa bình ở Crimea. Kiev đã hứa lập lại trật tự ở miền Nam, miền Đông và ở tất cả những nơi không thích tư tưởng Maidan.
Tôi tin chắc là người dân thành phần Crimea bản địa còn tồi tệ hơn. Chúng ta phải có những hành động nhất định không cho phát triển các sự kiện tiêu cực để không có thảm kịch xảy ra như ở Odessa khi hàng chục người bị thiêu sống. Dù thế nào, ta cũng không được để đổ máu xảy ra. Nhưng Crimea không theo hướng đó. Simferopol ngày đêm bảo vệ doanh trại Berkut chống những người dân tộc chủ nghĩa. Họ đem bao cát đến để chống lại tấn công từ Kiev. Vũ khí được trao cho toàn đội. Chúng dùng gậy đánh gãy tay, nói là bẻ gãy tay mà đã ném lựu đạn. Chúng khâu con mắt bị đẫm máu. Chúng khâu rồi nói, nó không cần mắt nữa, cứ để thế sống. Tức là cứ lăng mạ như thế. Nào mở cổng ra. Đấy, lúc đó xe thiết giáp động như vậy. Chúng tôi chỉ cho tất cả xem, không giấu là sẵn sàng đón tiếp tất cả khách không mời. Vâng, nếu có chuyện gì thì bắn thẳng. Khi cảm thấy mối đe dọa đến gần, cảm thấy đe dọa muốn đến chỗ chúng tôi sẵn sàng ứng phó. Avakov được Quốc hội Rada cử phụ trách Bộ Nội vụ ra quyết định giải thể Berkut vì hoàn toàn mất uy tín trước nhân dân Ukraine. Mọi đơn vị ở các tỉnh không tuân thủ quyết định được coi là băng nhóm vũ trang bất hợp pháp. Любое подразделение в областях, не подчинившееся приказу, теперь считалось незаконным бандформированием. Tôi đến từ sáng, tập hợp toàn đội trong phòng của tôi và nói chúng ta sẽ biểu quyết bằng giơ tay để ta tự quyết định. Ai đi đến cùng thì cứ đi, ai bây giờ rời bỏ thì tôi cũng hiểu và tất cả sẽ hiểu. Rồi chúng ta sẽ đi đâu, đi lên núi hay vượt sang đơn vị nào đó của Nga. Là chỉ huy tôi sẽ suy nghĩ thêm, nhưng bây giờ mọi người phải lựa chọn cho mình. Tất cả đều giơ tay đồng ý, tất cả không trừ một ai. Và các anh quyết định phòng thủ. Vâng, trước hết để chúng tôi bảo vệ bản thân và gia đình mình. Sau Maidan, trong huấn luyện của Berkut, Crimea xuất hiện những thành phần hoàn toàn mới. Bây giờ đội đặc nhiệm không chỉ huấn luyện theo sơ đồ của mình, mà còn các cách đánh trả lại mà ở Maidan đã sử dụng để chống lại họ. Tất cả huấn luyện trước như vậy. Người Mỹ mời chuyên gia các cơ quan sức mạnh của Ukraine đến Mỹ để trao đổi kinh nghiệm và nâng cao trình độ. Họ đưa cho tờ giấy và yêu cầu viết, anh sẽ làm gì để chống đám đông thế này? Vâng, viết sơ đồ chiến thuật của mình, chống trả như thế nào với đám đông kiểu này, với bọn côn đồ hay phá phách, hay đám đông phá hoại trật tự. Họ phân tích tất cả những thứ đó. Việc đó đã lâu lắm rồi, vào năm 2006. Rồi sau đó họ đưa ra quyển sách nhỏ, bằng cách nào để chống lại Berkut, giật mũ sắt bằng cách nào. Khi đó họ viết hướng dẫn cho phái cánh hữu. Vâng, đúng thế. Ảo thuật trong vai trò tham gia là về hình thức trước hết, châu Âu ủng hộ phe đối lập. Nhưng chúng tôi biết rất rõ và thấu hiểu là người giật dây thực sự là người Mỹ, là đối tác và bạn bè của ta. Đó là họ đã giúp chuẩn bị những người dân tộc chủ nghĩa, giúp chuẩn bị các đội chiến đấu từ miền Tây Ukraine và tổ chức huấn luyện ở Ba Lan, một phần ở Litva. Đã hỗ trợ thực hiện lật đổ nhà nước, tức là đã hành động dựa trên sức mạnh. Tôi không nghĩ rằng đó là cách tốt nhất để thực hiện các công việc quốc tế nói chung và nói riêng là áp dụng với các nước Liên Xô cũ, bởi vì các nước còn chưa đứng vững, mong manh, cần phải đối xử thận trọng đối với tính quốc gia, hiến pháp và hệ thống pháp luật. Tất cả những điều đó bị vứt ra ngoài lề, bị đè nát hoặc hậu quả đã thấy, nặng nề như thế đó. Một phần đồng ý, bộ phận khác lại không chấp nhận nó, và đất nước
chia 5 xẻ 7. Sau Maidan thì đã hiểu ra Ukraine được rèn luyện bằng công nghệ theo hướng dẫn, thậm chí đổ máu là quy tắc. Đây là một cách của Maidan với cái gọi lãng mạn là cây sồi Karpat. Nhóm thứ nhất tay không, nhóm thứ hai mang theo bình sơn, xịt kính che mắt, không nhìn thấy gì. Chiến sĩ kéo kính che lên thì bị một cú đánh bằng gậy sồi Karpat vào mặt. Sergei Marchenko, đội trưởng đội đặc nhiệm Berkut, Crimea cùng đồng đội của mình trải qua khói lửa Maidan, nay có thể viết sách về công nghệ đám đông vùng lên. Có những người được đào tạo làm việc với khiên chắn, tìm chỗ yếu trong đội kín này. Tức là nhét chai xăng vào đây. Đúng vậy, nhét vào chỗ không được bảo vệ. Mỗi chiến sĩ ở Maidan có 5 đến 6 bộ quân phục bị cháy. Dập lửa cho nhau, có khi họ phải dùng đến 20 bình chữa cháy trong 1 giờ. Đội Berkut, Crimea có một sĩ quan hy sinh, còn 32 người bị đạn bắn bị thương chỉ trong một ngày đêm do những người bắn trả vô danh. Nếu phân tích các vết thương tay cầm khiên bị bắn để không còn cầm được, vết thương ngay đầu gối có che chắn. Đến biểu tình không phải là những người muốn bảo vệ quyền lợi cho mình hay không hài lòng với sự lãnh đạo của Yanukovych. Berkut là những người chuyên nghiệp đã trải qua không chỉ một nơi chiến sự. Phương pháp của họ đã làm và thử nghiệm không chỉ ở một nước để lật đổ chính quyền hợp pháp. Tất cả là thế. Trước khi tiến hành những việc đã làm ở Kiev ngày 21 tháng 2, ngày 22 tháng 2, những người định giải quyết các vấn đề chính trị bằng cách đó cần phải nghĩ đến hậu quả cho đất nước mình sẽ làm. Để nhất là làm đảo ngược lại tất cả, nhưng cần phải tính đến các quyền lợi hợp pháp của các đối tác của mình nếu muốn tôn trọng nhau trong đối xử. Nếu muốn nói tới sự không công bằng, lịch sử lúc nào ta cũng nói, và đã nói Sevastopol là thành phố vinh quang hàng hải của nước Nga. Nhưng ở Sevastopol, ở thành phố vinh quang hàng hải, tất cả đã bị đảo ngược. Trong lịch sử nước Nga, không có thành phố nào mà máu phải đổ vì nó như thế. Thành phố anh hùng, thành phố pháo đài, thành phố đô đốc, lúc nào cũng là ngôi nhà riêng cả trong thời kỳ Xô Viết, khi cả vùng Crimea giao cho Cộng hòa Xô Viết Ukraine. Sevastopol vẫn là thành phố thuộc Liên bang Nga. Chỉ ở đây có tình yêu nước Nga cùng cực và meeting chống chủ nghĩa dân tộc như ở Sevastopol, không nơi nào ở Crimea có. Phát xít không đến được đây. Và chắc là chỉ có ở đây, ở thành phố Ukraine này, meeting toàn dân ngày 23 tháng 2 mới có thể bầu thị trưởng là công dân Nga. Từ năm 1991, khi nắm chính quyền, nói là chúng tôi quyết chôn Liên Xô sau thỏa thuận. Tôi nghĩ là đã chấm hết. Và rồi sau mỗi năm, trong sinh hoạt thường ngày dần dần thấy rõ. Khi đi qua điểm kiểm tra biên giới, hệ thống giáo dục, trường mẫu giáo, dần dần thế. Rồi đột nhiên quốc gia xuất hiện trên TV, tất nhiên phải là tiếng Ukraine. Trong thành phố không ai nói tiếng Ukraine. Từ trước đến giờ không bao giờ dạy tiếng Ukraine. Thành phố cấp đặc biệt với người dân. Rồi người ta từ từ siết ốc lại. Hơn 40 luật ra đời hạn chế việc sử dụng chính thức tiếng Nga. Tất cả giấy tờ các xí nghiệp phải bằng tiếng Ukraine. Rất nhiều quan chức đến từ Kiev và Tây Ukraine. Doanh trại đơn vị 35 nổi tiếng ở Sevastopol do chính quyền Alexei Chady cải tạo bằng tiền của mình và đóng góp của nhân dân. Hiện nay là nơi thủy thủ tuyên thệ.
Bằng tiền cá nhân, nhiều năm trước đã xuất bản sách giáo khoa lịch sử Sevastopol là môn học ở trường, trái với chương trình chính thức về lịch sử ca ngợi Stepan Bender. Người dân thành phố vinh quang của Nga không những bảo vệ gốc văn hóa lịch sử của mình, mà còn chống lại ngoại lai. Cho nên khi gọi mùa xuân Crimea là phòng thủ Sevastopol lần thứ 3, người dân Sevastopol đã tự làm được. Mùa xuân thứ 14, họ không ngừng phòng thủ mà là tấn công. Còn trước đó đã phòng thủ 23 năm trời. Sevastopol mang niềm vinh quang không sánh nổi, mặc dù bị chiếm đóng 23 năm trời. Bác gọi là chiếm đóng. Tôi là sĩ quan không tuyên thệ trước Ukraine. Chúng tôi giữ được tình yêu nước Nga. Lịch sử thành phố Sevastopol hoàn toàn không đơn giản. Chỉ huy quân đội của đại đội 13 phản ứng nhanh của tự vệ quân Sevastopol. Các đơn vị tự vệ ở thành phố này được thành lập từ tháng 12 năm 2013, trước tiếng súng trên Maidan 2 tháng. Nhưng sau đảo chính ở Kiev, về thực chất, tất cả dân Sevastopol đều là dân quân. За свои 60 лет я не знаю такого события в этой истории, чтобы вот так вот, народ единодушно сердцем, головой, вот настолько, говорю, не знаю, самоотверженно, преданно, активно отстаивал. Giữ được ạ? Отстояли. Giữ được, nếu cần thì sẽ giữ nữa. Crimea trong nhận thức của mỗi người dân Nga liên tưởng tới những trang anh hùng lịch sử của nước ta. Đó là giai đoạn nước Nga có được lãnh thổ đó. Đó là sự anh hùng phòng thủ Sevastopol, sau đó lấy lại Simferopol. Đó là sự anh hùng trong phòng thủ Sevastopol và Crimea trong thời kỳ Thế chiến thứ hai. Crimea gắn bó với lịch sử Nga, văn học Nga, với gia đình Nga Hoàng. Nói chung là tất cả những trang lịch sử Nga bằng cách này hay cách khác, đặc biệt là hiện diện ở Crimea. Ngày 26 tháng 2 năm 2014, Simferopol, Hội đồng tối cao Crimea họp phiên bất thường để xác định tương lai nước Cộng hòa, kế hoạch trưng cầu dân ý. Nhưng khi đó, những người Tatar ủng hộ Maidan đã đưa vài nghìn người đến quảng trường. Ông là người tham gia sự kiện. Ông còn nhớ gì sự việc như thế nào? Nhớ cả, sao lại không? Từ Kiev chỉ thị cho thủ lĩnh Tatar Melis ở Crimea phá các phiên họp Hội đồng Nhân dân trên lãnh thổ Crimea. Nếu có thể thì chiếm nhà quốc hội Crimea. Đa số chính quyền ở Crimea là người Nga. Ở Ukraine không muốn đụng độ nên chọn vị trí không đúng. Chúng tôi buộc phải tập trung người ở phía bên trái cổng vào. Khi đó ở Kiev gửi các nhóm hỗ trợ đến Tatar Melis và cánh hữu phất cờ dân tộc chủ nghĩa. Đến trưa, chính những người này bắt đầu xung đột. Igorji là một trong số những người meeting cố tìm cách ngăn đám đông xông vào nhà quốc hội. Có cờ đen đỏ của phe dân tộc chủ nghĩa không kể cờ Ukraine. Ý định của họ là biểu dương sức mạnh. Khi kéo đi, họ còn bám vào đất. Khi hai khối người xô đẩy nhau, xô đẩy rất mau mệt, rồi thắt một cái, hai bên lùi ra, đứng thở thế này. Họ tiến đến giữa đám đông, rồi ép lại và phía sau tiến vào. Tôi đứng ngay ở đây cùng với chỉ huy đại đội 1. Họ đánh tôi ở chỗ này. Tôi không thể tự đứng dậy. Cảm ơn cậu ấy đã kéo rút đi. Đây là video cho trung đội trưởng đại đội 3 dân quân, cựu chiến binh Afghanistan Pavel Taran ghi lại. 30 người bị thương hôm đó phải đi viện. Theo lời ông ấy là còn bị nhẹ.
Dẫm đạp nhau khá mạnh. Chúng tôi đứng ở khu vực gần đây, một ông già bị ngã. Tôi cố giữ ông ấy để khỏi bị dẫm lên. Đám đông ùa lên, chúng tôi không giữ được. Ông già đó là một trong số những người bị chết. Gọi xe cứu thương nhanh lên. Đến một lúc, từ phía cờ Takta Milis và cánh hữu, những chai đựng nước và cát đồng loạt bay đến. Và một gì đó, họ đẩy những người Crimea bị thương đi và đám đông xông vào nhà Quốc hội. Huýt thế này kèm theo reo hò. Họ tiến đầu đến phía cửa ra vào. Họ tiến lên với mục đích phá cửa để xông vào. Vào cửa nào? Đây, ta đang nhìn thẳng đó. Đó cửa bên hông. Tuy nhiên khi vào phòng họp có đại biểu, những người Takta Crimea bỗng bối rối. Họ không biết làm gì tiếp theo. Thủ lĩnh Takta của họ không chỉ thị qua điện thoại nữa, còn phe cực đoan cánh hữu, tuy có kinh nghiệm chiếm nhà Quốc hội Rada ở Kiev, lần này không có ai vào được. Sự thật là dân quân đã chặn những người lạ lại. Họ đã nhận dạng hàng trăm người Maidan từ Kiev và Lvov đến. Mặc dù họ đã cố trà trộn vào đám đông. Bên ngoài nhìn thì thấy meeting có vẻ bình thường. Không, anh nhầm. Đây là meeting có sự chuẩn bị. Chú ý, người mặc áo đỏ cũng là người chỉ đạo. Nhìn kìa, thấy rất rõ anh áo đỏ. Tất cả những người chỉ đạo đứng cách khoảng 10 mét và giữ nhau. Còn người kia chắc là trưởng nhóm. Anh ta trùm kín mũ để khỏi bị lộ mặt. Đó, anh ta, một người và người kia nữa. Con đường ranh giới xung đột họ làm thế nào? Để một bên là người Slavo, bên kia là người Takta để hai bên đánh nhau. Tôi chính là người Takta Crimea. Người dân bị đánh lừa. Chúng bảo là nếu sắp nhập vào Nga thì sẽ bị đi đầy. Tức là người Takta sợ bị đuổi đi. Vâng, đồn đại vậy. Dân quân thấy đa số người Takta bình thường ở meeting tự ngạc nhiên với những gì phía mình bỗng nhiên áp dụng. Đây, xem thêm đoạn này. Tất cả bắt đầu bịt miệng. Một vài người có pháo nổ. Ngoài hơi cay, họ còn chuẩn bị một thứ mới nữa. Mảnh đèn lưu huỳnh trộn với bột. Ai ở trong loại bụi này thì vài ngày sau vẫn không mở mắt ra được. Tôi nhớ khi đó đi từ cửa chính ra với mặt mũi bị đánh. Ông ấy cũng bị. Mấy người nữa cũng thế. Ông ấy can ngăn đánh nhau. Đội cô giác lại đây. Sang phía trái. Tôi cố hết khả năng ngăn cản họ. Nhiều người bảo tôi sử dụng vũ khí. Nhưng anh biết đó, nếu chống lại Kiev, cánh hữu hay ai khác nữa thì khác. Nhưng với người dân Crimea, tuy khác dân tộc, dùng vũ khí là không được. Một bộ phận người Takta Crimea có khuynh hướng dễ bị ảnh hưởng từ các thủ lĩnh của mình. Vài người trong số đó rất chuyên nghiệp. Tôi muốn nhấn mạnh ở chỗ đó. Đấu tranh cho quyền của người Takta, cho quyền con người. Với một số người, tình hình đó không dễ chịu vì họ sẽ trở nên không cần thiết lắm. Người Takta Crimea không phải là dân chúng đồng nhất. Họ rất khác nhau. Dân quân địa phương xử sự mọi việc rất năng động. Và trong đó có việc họ tìm ra chỗ dựa ở một bộ phận. Người Takta Crimea và dân quân lôi kéo người Takta Crimea cùng nhau làm việc. Một phần của bộ phận dân quân là người Takta Crimea. Thủ lĩnh Takta Milis nói với dân là việc sáp nhập Crimea với Nga sẽ thay đổi hoàn toàn cuộc sống của họ theo hướng tiêu cực. Chỉ huy đại đội 15 dân quân Enver dễ dàng thuyết phục đồng hương kiểu ngược lại. Cuộc sống của người Takta Crimea sẽ không tồi hơn bởi vì không còn gì để tệ hơn.
Những năm qua, chúng tôi chẳng có gì tốt từ Ukraine. Khi còn ở Ukraine, lương chính thức là 1.200 hryvnia, thì làm sao nuôi nổi gia đình? Đấy, dân không thể xây nhà bình thường được. Đây là làng Mahmud Sultan, là một trong nhiều làng trên mảnh đất lịch sử của người Tatar Crimea thế kỷ 14 đến 17. Trở về đây từ Trung Á 30 năm trước, họ lại rơi vào và không thoát ra được thời kỳ Trung Cổ. Không nước, không cống thoát, không sưởi ấm, thậm chí không có cả điện. Vào đi, anh không cần phải cởi giày, anh vào đi. Dương ở đây, con tôi làm việc cũng gần. Giá đồ đạc cả nhà có 5 người. Anh xin qua xây dựng thế nào? Vâng, chúng tôi không biết ở đâu. 4 đứa con nhỏ, không nước, không điện, không nơi ở bình thường, còn mùa đông thì lầy lội. Kiev luôn hứa, có thực hiện lời hứa không? Thực tế là không. Họ chỉ sai bảo chúng tôi, họ sử dụng chúng tôi như đòn bẩy gì đó, tất cả là thế. Enver khi đó ở Kiev. Sau khi Maidan chiến thắng, những người dân tộc chủ nghĩa bắt đầu truy đuổi người Crimea nói tiếng Nga. Bằng đóng, đường hẻm, ông ấy đã giúp đưa 360 người đồng hương về nhà. Còn ở Crimea đã thành lập ngay đại đội đa dân tộc để bảo vệ chống phái dân tộc cực đoan. Đã phải làm việc nhiều ngày đêm, đi nhiều đến các nơi, nhiều đêm không ngủ, không chỉ chúng tôi mà tất cả dân quân. Làm việc suốt ngày đêm, có lần có một cô gái xin vào đội y tế của đại đội. Với Enver, mùa xuân Crimea còn có ý nghĩa riêng. 7 ngày sau khi quen nhau, chúng tôi làm đám cưới. Tình yêu sét đánh à? Mới 7 ngày đã cưới. Vâng, cô ấy thấy tôi, thuyết phục, thế là xong. Ở Kiev đến, vẫn nói là Nga không bao giờ có được gì ở Crimea, vì người Nga không thể có tiếng nói chung với người Tatar Crimea. Ý cô thế nào, Marina? Cá nhân tôi thì tìm ra tiếng nói chung với người Tatar Crimea. Ở Crimea, nhà thờ của chính thống giáo, Hồi giáo, Do Thái giáo, bên nhau hàng thế kỷ. Ở mọi nơi Simferopol, Sudak hay Kech, Bakhchisarai, thủ đô vương quốc Crimea xưa kia. Ai đó đã cho rằng nhà thờ của họ hơn cả Pushkin. Ở Crimea có 150 dân tộc và tộc người. Ở đây người ta sợ nhất là thời kỳ cải tổ, sợ nhập khẩu và xung đột giữa các dân tộc. Nhưng chúng ta không muốn làm ai giận cả. Người Tatar hay người Đức sống ở đó, người Hy Lạp, Armenia, người Ukraine hay Nga. Ta muốn đó là một gia đình thống nhất. Còn những vấn đề lịch sử mà nhân dân Tatar Crimea đang sống, ta coi nghĩa vụ của mình là giải quyết chúng cùng với tất cả người dân sống ở đó. Ta sẽ hoàn toàn không chia rẽ dân tộc. Hiện nay tất cả đều là công dân của Liên bang Nga. Theo ý đó, tôi có ngạc nhiên thú vị khi những ngày và những sự kiện vừa qua nói chuyện với người dân Crimea. Khi tôi nói ở đây có mấy phần trăm người Ukraine, họ tròn to mắt. Chúng tôi không phân chia, chúng tôi là con của một nhà. Sự vùng lên của nhân dân và hợp lực được gọi ngay là mùa xuân Crimea, được hình thành chỉ sau 7 ngày. Ngày 22 tháng 2, đội Berkut từ Maidan đẫm máu về đến Crimea. Ngày 23 tháng 2, cuộc meeting đông đảo ở Sevastopol chống phát xít Ukraine đã bầu Alexei Chekly là thị trưởng nhân dân. Cùng lúc đó ở Simferopol, đông đảo người dân ghi tên vào dân quân Crimea. Ngày 24 tháng 2, ở Kech, Evpatoria, Feodosia, Yanta, Sevastopol và Simferopol, diễu hành và meeting kêu gọi sáp nhập vào Nga.
Ngày 25 tháng 2, tại cuộc meeting ở Simferopol, Crimea sẽ không tuân theo quyết định của chính quyền Ukraine. Vào lúc 20 giờ 15 phút, theo lịch trình thì đoàn tàu sẽ đến. Ở Simferopol sẽ bắt đầu chiến dịch trừng phạt. Dân quân đến nhà ga gặp đoàn đầu trọc với máu Maidan. Chúng mang theo tất cả, từ dùi cui cho đến chai xăng và cả vũ khí sau khi cướp doanh trại ở Lvov. Chúng tôi đoàn kết lại để bọn phát xít không đến được mảnh đất quê hương. Chúng tôi thấy chúng đã làm ở trung tâm Kiev, thấy ở đó chỉ còn đổ nát và tro bụi. Đoàn kết lại để giữ vùng đất quê hương, giữ được mái nhà và giữ được gia đình mình. Những người trong trung đoàn của anh là ai? Có những doanh nhân thành đạt đi xe sang trọng đến rồi đứng vào hàng ngũ như những người bình thường. Và nhiều công nhân, thợ xây đủ ngành nghề, còn có một đội thợ rèn làm tấm chắn cho chúng tôi. Làm việc suốt ngày đêm, mỗi ngày làm được khoảng 40 chiếc. Ngủ ở đây, ăn tại đây, bước lên cả những người đang ngủ. Chúng tôi nghiên cứu kinh nghiệm ở Maidan. Chúng tôi bỏ lỗ nhìn ở phía dưới để đề phòng khi bị ném chai xăng. Thậm chí nhôm làm khiên chắn của đội đặc nhiệm dân quân cho là không dùng được. Tất nhiên là chúng mạnh hơn nhiều, chúng được làm bằng thép. Chịu được đạn không? Tất nhiên là không chịu được đạn. Nhưng với súng ngắn thì bảo vệ được phần nào. Những áo giáp do chính thợ ở đây làm chắc không chống lại được đạn tiểu liên khi gặp những người dân tộc chủ nghĩa được vũ trang đến tận răng. Đến gặp súng đạn bằng các tấm chắn mới, sơn 3 màu cờ. Chúng tôi tán chuyện, thấy trong ánh mắt có sự sợ hãi, hiểu là mình sẽ đi đâu, sẽ gặp những người có trang bị, hiểu là họ đến đây để làm gì. Chúng tôi đã vượt qua chính mình, tin là sẽ dừng được đoàn tàu này. Đã qua 3 tiếng chờ đợi căng thẳng, khi chỉ huy dân quân nhận được tin báo đang đến. Các tấm chắn trên sân ga lại và chờ đợi. Sau 2 tiếng thì đoàn tàu đến. Vào thời điểm đó, mọi người nghĩ gì, nói gì? Không cho qua, sẽ đứng đến chết. Tập hợp tất cả người dân, tất cả các dân tộc, tất cả những người theo đạo dưới một ngọn cờ. Ngọn cờ Crimea. Đoàn tàu dừng lại trước đội dân quân, cửa sổ các toa mở, bên trong bật đèn sáng. Khi đó mới biết đoàn tàu hữu nghị trống không. Tôi nghĩ họ cũng có trinh sát. Tất nhiên, khi biết mọi người đang đợi chúng ở nhà ga, người Crimea sẽ không cho chúng vào. Và sự sợ hãi của thú vật đã phanh đoàn tàu và bỏ chạy. Sau này mới rõ, khi tàu chưa đến Crimea, đoàn người dân tộc cực đoan đột ngột đòi dừng tàu và mất 3 tiếng để chuyển tất cả vũ khí ra khỏi tàu. Cơ quan an ninh Ukraine đã báo cho cánh hữu biết ở Simferopol có 1,5 nghìn dân quân đang đợi, và rõ ràng cuộc gặp này nằm ngoài kế hoạch của chúng.
явно не в планах националистов. Tôi nghĩ nhờ trời mà mọi việc như vậy. Chúng tôi là những người chuộng hòa bình, không muốn đổ máu, không muốn đụng độ gì cả. Chúng tôi chỉ muốn sống hòa bình và sung túc. Điều đó đã liên kết tất cả chúng tôi. Mỗi người, ngoài cái chung là bảo vệ mảnh đất này, còn có cái riêng, đó là gia đình. Mùa xuân nước Nga. Огромная роль. Я бы считал, что Rất lớn, có vai trò rất lớn. Tôi coi đó là một trong những nhân tố chính, bởi vì, tôi nhắc lại một lần nữa, ngay từ đầu khi chúng tôi chia tay nhau sáng hôm đó, tôi đã nói với các cộng sự là chúng ta sẽ làm việc đó nếu thấy người dân mong muốn điều đó. Và tất nhiên, chúng ta cần phải dựa vào các đội dân phòng địa phương. Anh có biết không? Có lúc ta luôn bị chậm chân, nhưng thực chất, khi nào họ cũng gần như là đi trước. Samen Martoyan, một trong những chỉ huy nổi tiếng của lực lượng dân quân Tổ quốc chúng ta. Bố con ta là đàn ông, phải cùng nhau bảo vệ Tổ quốc. Về bản thân thì ít lời, cựu sĩ quan Liên Xô, người Crimea, tháng 2 năm 2014, tập hợp và chỉ huy đại đội trang bị bằng cán xẻng. Ngày 27 tháng 2, đội Y của ông được Sergei Aksenov giao nhiệm vụ chiến đấu đầu tiên. Chúng tôi đang đứng. Sergei Vasilevich bước ra và nói, phải chiếm sân bay. Tôi trả lời, được, không vấn đề gì. Có phương tiện không? Phương tiện chỉ là cán xẻng. Được cán xẻng thì đã sao? Sân bay Simferopol lớn nhất Crimea ngày 27 tháng 2 trở thành nơi nguy hiểm nhất. Lo sợ trước các quyết định của đại biểu Quốc hội Crimea, Kiev chuẩn bị phái binh dù đến Simferopol. Dân quân không biết đóng cửa sân bay, không tiếp nhận máy bay quân sự bằng cách nào. Đường vào khu sân bay bị công an vũ trang chặn lại. Mặc dù thâm tâm họ ủng hộ chúng tôi, công an cũng là người dân Crimea, công khai ủng hộ dân quân, cho nên để cho dân quân tự mình hành động, trao đổi với nhau bằng ánh mắt. Bắt đầu đi! Chúng tôi đến hàng rào sắt và bắt đầu lay phá. Kế hoạch của Samen Martoyan đơn giản nhưng chính xác. Đốt thùng nhiên liệu ngay trên đường băng để phi công Ukraine thấy và biết là không hạ cánh được. Chúng tôi chạy đến, đặt các thùng nhiên liệu. Đã chuẩn bị đốt, đang đem đuốc đến. Và tôi gọi điện báo cáo Sergei. Tôi đang ở trên đường băng, chuẩn bị đốt. Hãy chờ mệnh lệnh, tôi nghe trả lời vậy. Sau khoảng 30 giây thì gọi lại, ra lệnh. Tóm lại là chúng tôi đã làm xong việc của mình. Kiev được báo là đường băng bị chiếm, máy bay không hạ cánh được, nhưng dân quân vui mừng hơi sớm. Cơ quan an ninh Ukraine báo động, còn ở Cục An ninh Crimea, không ít người theo chính quyền Maidan.
Họ xách súng chạy đến, họ chạy đến, bao vây chúng tôi. Các anh là ai? Chúng tôi là dân quân Crimea, tôi là chỉ huy đại đội. Tại sao phá cổng? Chúng tôi phá ra vì cổng không mở. Ai đứng sau các anh? Sau chúng tôi là dân quân Crimea. Phá cổng để làm gì nhân dân Crimea? Đội trưởng, chúng tôi phá thì chúng tôi sẽ làm lại. Người địa phương? Vâng, ở địa phương. Thế này, các anh ở trên lãnh thổ công trình có bảo vệ. Việc các anh xâm nhập được coi là hành động khủng bố. Đừng cao giọng, tôi giải thích. Vũ khí sẵn sàng. Hãy đợi lát. Các anh có 2 phút để nộp vũ khí. Chúng tôi không có vũ khí. Bắt đầu tính giờ. Và khi đó nghe thấy tiếng xe tải. Vào thời điểm căng thẳng nhất đó, khi đó anh nghĩ gì? Nói thật là tôi nghĩ họ đến bắt và sẽ bắn chúng tôi. Phía sau công an chĩa súng, trước thì 4 xe Kamaz vừa đến. Tôi nói, ta chuẩn bị chiến đấu, nhưng đánh bằng gì? Chúng tôi chỉ có cán xẻng. Tất cả đứng, không một ai chạy, không một ai lùi. Mấy xe Kamaz chạy đến, binh lính nhảy xuống. Sau đó chúng tôi mới biết đó là lính Nga của ta. Trên mắt vài dân quân của tôi ướt nước mắt. Chúng tôi bắt đầu vỗ tay, vỗ tay. Họ im lặng đi đến gần chúng tôi. Họ đi ngang qua, chúng tôi hô. Chúng tôi đợi các anh lâu rồi. Rồi bắt đầu hô. Nước Nga tiến lên. Đó là những người thân thiện. Vâng, chính họ, những người áo xanh. Dân quân không để ý là nhóm an ninh Ukraine đã biến mất. Khi đó, những người Crimea chỉ chú ý đến những người đàn ông trang phục đầy đủ, vừa đột nhiên đến giúp sức. Đặc nhiệm lính thủy đánh bộ của hạm đội Biển Đen đến Simferopol và sau vài phút, họ đã chiếm tất cả vị trí chiến lược và kiểm soát sân bay quốc tế Simferopol. Ngạc nhiên nhất là hành khách và nhân viên sân bay không ai thấy gì và sân bay làm việc bình thường. Họ đến đúng lúc, nếu không có họ thì ở đây chắc sẽ tồi tệ hơn ở Donbass nhiều. Samvel Martoyan thường xuyên nhắc đến Donbass. Từ thành phố Golovka bom đạn, ông nói với dân Crimea, mọi người khó mà biết nước Nga đã tránh cho ta khỏi những gì trong mùa xuân Crimea. Ồ, bố thấy máy bay kìa. Máy bay đẹp quá. Bố nói là đã chặn máy bay. Bố đã kể chuyện đó cho con. Chính quyền Maidan, Kiev mất hoàn toàn kiểm soát sân bay Simferopol. Khi những dân quân không vũ trang lên đài quan sát của trung tâm điều khiển không lưu toàn Crimea. Trong 3 ngày, họ đã cho tất cả máy bay Ukraine quay lại và Kiev mất hy vọng hành động quân sự từ trên không. Rất tốt là chúng tôi đã ở Nga. Những việc đó đã trôi qua thật tuyệt khi mảnh đất này được hít thở bình thường theo cách tốt nhất. Chắc là theo di truyền, không khí này, mảnh đất này nhắc mọi người đừng quên là cha ông tôi đã đổ máu trên mảnh đất này.
Rồi con trai tôi đi trên mảnh đất này và sẽ tự hào là chúng tôi trước thế nào thì nay vẫn vậy. Chúng tôi không bao giờ nghĩ đến việc chia cắt Crimea khỏi Ukraine. Không bao giờ. Đến khi bắt đầu các sự kiện đảo chính, cướp chính quyền bằng vũ trang và phản hiến pháp, những người dân ở đó gặp nguy hiểm. Vì những người theo chủ nghĩa dân tộc sẽ chà đạp họ thì khi đó, tất nhiên là chúng tôi nghĩ ngay là việc đầu tiên là giao cho văn phòng thủ tướng tiến hành điều tra ý kiến xã hội về cảm nhận ở Crimea đối với việc có thể sát nhập Crimea vào Nga. Thì thấy là số người muốn sát nhập Crimea vào Nga chiếm 75% tổng số toàn dân ở Cộng hòa Crimea. Nhưng như tôi đã nói, đó là mảnh đất lịch sử của ta. Người Nga sống ở đó, họ đang gặp nguy hiểm. Chúng tôi không thể bỏ mặc họ. Tôi nhắc lại, mục đích không phải là chiếm Crimea gì hết và không phải là thôn tính gì cả. Mục đích cuối cùng là để người dân có thể thể hiện ý kiến của mình về việc họ muốn sống như thế nào. Tất cả chỉ dẫn của tôi chỉ là để hành động cho thận trọng và dựa vào. Tôi đã nói ngay từ đầu, dựa vào những người mà hôm nay có thể gọi là những người yêu nước Nga. Dựa vào họ là sự năng động của họ mà phải giúp đỡ họ, đứng sau lưng họ, đối với các phương tiện rất hùng hậu. Ý tôi muốn nói là ở Crimea có hơn 20.000 binh lính Ukraine được trang bị vũ trang rất tốt. Tôi nói với anh là thậm chí không cần sự cho phép của Hội đồng Liên bang về việc đưa quân vào Ukraine. Điều đó không đúng với thâm tâm tôi, bởi theo Hiệp ước quốc tế, căn cứ của ta ở Crimea có quyền có 20.000 người, thậm chí hơn cũng được. Còn chúng ta, kể cả số lượng thêm vào như tôi nói, cũng chưa đến 20.000, bởi vì chúng ta không tăng quá số lượng ở căn cứ quân đội Crimea, nên chúng ta không vi phạm gì cả. Và ta cũng không đưa thêm quân vào đó. Trụ sở các cơ quan chính quyền thiết yếu mà hoạt động đảm bảo cho sự ổn định và hợp pháp ở Crimea được bảo vệ. Các đội đặc nhiệm chỉ cần 30 phút rạng sáng ngày 27 tháng 2 để làm việc đó. Ông có biết chuyện đó? Không, sáng ra tôi mới biết. 5 giờ 30 phút họ gọi cho tôi, nói là những người có vũ trang đã chiếm 2 tòa nhà chính phủ và quốc hội Crimea. Chúng ta cần phải đảm bảo hoạt động cho đại diện chính quyền và Quốc hội Crimea, để cho Quốc hội có thể nhóm họp và thực hiện các hoạt động được pháp luật quy định. Người ta phải cảm thấy mình an toàn. Tôi muốn lưu ý rằng, Quốc hội Crimea là cơ quan chính quyền hoàn toàn hợp pháp, đủ năng lực và đủ tính đại diện đã thành lập rất lâu từ khi các biến cố thảm kịch xảy ra. Những người ở đó đã họp, biểu quyết và bầu ra chủ tịch chính phủ mới của Crimea và Tổng thống đương nhiệm của Ukraine lúc đó, Yanukovych, đã chuẩn y. Theo góc độ luật pháp của Ukraine, tất cả đều được hoàn toàn tuân thủ. Điều đó có thể tán phét đến mấy đi nữa và lý giải tùy thích. Các sự kiện bao nhiêu đi nữa, nhưng nếu lấy ra và xem xét các yếu tố luật pháp, thì muỗi cũng không chỗ mũi được về. Nhưng để tạo điều kiện cho người dân, để họ không lo sợ cho bản thân và gia đình mình, phải đảm bảo an ninh cho họ và ta đã làm được. Sau sự kiện phái Taktar Melis phá phiên họp Quốc hội Crimea, đại biểu Quốc hội đúng là cần phải được đảm bảo an ninh. Chỉ khi thấy những người thân thiện trong và quanh tòa nhà, các đại biểu mới có thể tiếp tục làm việc. 61 trong số 64, 3 người không bỏ phiếu.
В этом здании произошли те события, которые теперь называются Крымской весной. ДА-61 – это голосование по Крымскому Vâng, референдуму. đây là phòng họp lịch sử của chúng tôi. Phòng họp Hội đồng tối cao Quốc hội Cộng hòa Tự trị Crimea. Trong phòng này đã diễn ra sự kiện mà bây giờ gọi là mùa xuân Crimea. Có số 61 là số phiếu đồng ý tổ chức trưng cầu dân Ý, cuộc bỏ phiếu lịch sử. Vào đêm 26, rạng sáng ngày 27, khi chiếm giữ các tòa nhà trọng yếu ở Simferopol, sự việc xảy ra như thế nào? Đó là biện pháp bắt buộc bởi vì xuất hiện rất nhiều người đồng mưu, tuyên truyền để lôi kéo theo nhiều người và hội đoàn các dân tộc khác nhau, nên khi đó thông qua quyết định. Chính những ngày đó ở Crimea đã xuất hiện tên hiệu người thân thiện. Chuyện xảy ra thế nào? Do ngẫu nhiên? Anh biết đấy, nhưng thường nói, trong những lúc đó không có ngẫu nhiên gì cả. Không ai định đánh nhau, mà chỉ bảo vệ hay ngăn chặn. Tất nhiên, binh sĩ được hướng dẫn trước là phải cư xử thân thiện, đúng mực. Đến đây không phải là xâm chiếm mà là bảo vệ. Vào những ngày đó, khi cả thế giới chú ý đến sự kiện ở Crimea, một đoạn video phổ biến nhất trên Internet là cảnh cháu bé Crimea ôm hôn anh lính Nga. Chúng tôi đã tìm ra người quay đoạn video đó. Chính tại đây tôi đã quay cảnh đó. Anh ấy đứng ở đây. Lúc đó nhiều người cho là dàn dựng vì cuộc sống đâu có thế. Còn thực ra là vì cháu bé nhận ra đó là người trước đó đã cho cháu kẹo sô-cô-la. Tôi thấy anh ấy cho các cháu kẹo sô-cô-la và các cháu rất quý anh ấy. Còn bao nhiêu cảnh tương tự chưa được ghi? Chẳng hạn như cảnh một phụ nữ đẩy xe nôi đi qua chỗ gác thì có một chiến sĩ dừng xe lại. Anh ta nói, cho xem nào. Xem cái gì? Cho xem cháu bé. Cô ấy bồng cháu bé. Này xem đi. Mắt anh ta đẫm lệ. Cháu nhà tôi ở nhà cũng tầm này, 4 tháng tuổi rồi. Còn chuyện này thì do binh sĩ Ukraine kể lại với nhau. Đội an ninh Nga đến một đơn vị quân đội ở Crimea. Người Ukraine chặn cửa lại. Đội đặc nhiệm phá cửa, vào nhà nói chuyện xong. Vội đến cửa hàng mua cánh cửa mới và tự lắp vào. Từ ngày đó, họ cùng nhau làm nhiệm vụ chung. Họ đúng là thân thiện, không mắng mỏ hay có ý đàn áp và tận tình giúp đỡ chúng tôi. Наше преимущество, знаете, в чем заключалось? В том, что я занимался этим лично. Anh có biết điểm mạnh của ta là đâu không? Là do tôi tự tay làm việc này, không phải là tôi muốn làm hết, mà vì những người đứng đầu nhà nước. Khi thi hành dễ làm việc, họ cảm nhận, hiểu và biết là họ thi hành sứ mệnh, chứ không phải làm việc một cách tùy tiện. Khi các cấu trúc nhà nước ở trạng thái tan rã hay nửa tan rã, thì không ai ra mệnh lệnh, không đến người thực hành hoặc nghi ngờ tính hợp pháp của chúng. Để hàng ngày khỏi phải chờ những người dân tộc chủ nghĩa đến các thành phố ở Crimea, rõ ràng là phải kiểm soát biên giới Crimea-Ukraine. Những người quen thuộc với phái dân tộc chủ nghĩa được cử đến các tuyến đường qua biên giới đầu tiên. Ở nhà, kết hợp với khi ở Maidan, đội Berkut không ngại gì để chuẩn bị gặp người quen cũ cho đúng kiểu. Về khía cạnh công trình che chắn thì rất đẹp, bài bản. Biển báo mìn, các loại dây gài bãi mìn để khỏi vượt qua. Một cái khó, đội Berkut ở Sevastopol có quá ít người. Chỉ có 24 người, kể cả đội trưởng cho tất cả các điểm qua lại. Còn bên kia phía Ukraine, cánh hữu đã tập trung vài trăm chiến binh. Bên kia họ nói, dù Crimea của ta hay là của ai, tất cả những ai không đồng ý, chúng tôi cũng không cần xem xét mà sẽ tiêu diệt.
từ Kherson, anh bạn sĩ quan gọi. Bọn dân tộc chủ nghĩa chuẩn bị đánh các cậu hôm nay hay ngày mai. Berkut chuẩn bị cho khả năng xấu nhất. Chúng tôi quyết định là thà chết đứng còn hơn sống quỳ. Và bỗng nhiên từ phía sau có đoàn xe buýt đến. Từ trong xe, đàn ông khỏe bước ra và tập hợp. Đó là đội Koyak Donetchkovsky thuộc quân khu Kuban. Họ đem cả đàn phong cầm, bếp dã chiến nữa. Khi chúng tôi đến vào ngày và đêm 28 tháng 2 ở đèo Turkey, có 11 người của Berkut. Ở Perepovsk có 6 nhân viên đội Berkut. Nếu bên kia tấn công trạm gác hay tấn công sang, thì chắc các cậu ở đây sẽ bị diệt. Không phải vì thiếu dũng cảm mà vì họ quá ít. Khi chúng tôi đến, đông Koyak thế này, nói thật họ lạnh gáy. Lúc đầu phía bên kia nghĩ đoàn tiếp viện này là quân chính quy của Nga, cho đến một tối khi Koyak lấy phong cầm ra chơi. Người dân thấy thoải mái và nhiệt tình, thích làm việc, hát hò, nghỉ ngơi. Họ làm việc rất kỷ luật, trơn tru và rất trách nhiệm với việc mình làm. Và họ làm việc với đàn ông địa phương, với dân phòng, dân quân địa phương. Nói đúng ra, đó là một gia đình. Người khách trái tim và tình cảm thì đã không đến đó. Sau sự kiện ở Maidan, có rất nhiều yêu cầu của dân Kozak ở Crimea, người dân nói tiếng Nga và bà con của họ là bọn dân tộc cực đoan ở Ukraine có thể tiến công. Hội nghị người Kozak đề nghị Ataman phái quân đến đây. Ataman, quân khu Kozak Busan, Nikolai, quyết định đầu quân gần như ngay lập tức. Ngày 27 tháng 2, đội tình nguyện đã đến Kerch bằng phà. Ở đây được biết, Kiev đã ra lệnh cho chính quyền thành phố làm tất cả để đoàn người không nơi trú và phương tiện đi lại. Đoàn người Kozak đứng dưới mưa gió tháng 2 và đến cầu nguyện ở nhà thờ Thánh Andrei, bất ngờ là tìm ra nơi trú ngụ ngay chính nơi này. Đi đường mệt mỏi, họ cần nghỉ ngơi một lát. Nhà thờ ấm áp, chúng tôi đã kịp tu sửa từ trước. Làm sàn cho thật ấm lên và họ nằm nghỉ ở đây. Hàng trăm người Koyak đã nghỉ ở nhà thờ Thánh Andrei như thế để đến Crimea bảo vệ các điểm biên giới với Ukraine. Đó là những người đầu tiên qua phà đến chính nơi đây. 450 người Koyak đã đến vị trí tuyến đầu này trên biên giới giữa Cộng hòa Crimea với Ukraine. Đã đào hào, làm công sự đầy đủ. Gần như là từ trưa ngày 1 tháng 3 đến ngày 18 tháng 3 đã làm xong nhiệm vụ ngăn không cho cánh hữu xâm phạm lãnh thổ Cộng hòa Crimea. Koyak đã cắm trại dã chiến trên tất cả các điểm biên giới. Một chút sau mới biết, không cần lo tiếp tế thực phẩm. Thực phẩm và bếp dã chiến đã được ồ ạt mang tới. Dân chúng biết ơn vô hạn. Bà cụ đã quỳ xuống ngăn chúng tôi lại. Đừng có đi đâu cả. Anh có biết rằng điều đó rất đáng quý. Dân chúng đem canh, đổ muối đến nuôi quân Koyak. Trong khi đó, phía dân tộc chủ nghĩa thấy quân Koyak được viện trợ không dám vượt biên giới, nhưng không từ bỏ kế hoạch. Họ yêu cầu Kiev tiếp viện và chính quyền gửi quân đến. Nhiều xe quân sự được gửi đến, có cả xe thiết giáp, đặc nhiệm Ukraine, pháo đa nòng Grad và súng phóng lựu 87 ly. Từ phía Ukraine, họ kéo đàn Grad đến. Vâng, trinh sát trên không ghi nhận có dàn đó.
Họ kéo dàn rocket, phóng hàng loạt đến. Ta buộc phải chuyển đến đó hệ thống của chúng ta. Mà trong trường hợp phía bên kia hành động và bắn loạt đạn đầu tiên, thì chúng ta sẽ bị tiêu diệt ngay. Quân đội Nga đi trước đúng một bước. Trong những ngày ấy, trước các tướng lĩnh ở Quốc hội Rada, khi Ukraine vừa đưa trang thiết bị hạng nặng đến biên giới với Crimea, khí tài quân sự sau lưng Berkut và Kozak đã nhiều hơn hẳn. Đồng chí Bộ trưởng cho biết, liệu Crimea có gặp nguy hiểm theo quan điểm khiêu khích quân sự như ở Nam Ossetia năm 2008? Khi xuất hiện đơn vị đầu tiên, Berkut đã giữ 3 vị trí, đóng cửa biên giới và xem xét mọi thứ. Nhưng cái chính là phía bên kia đã tập trung quân, định tiến vào để làm như ta thấy ở miền đông Ukraine bây giờ. Ta đi trước chỉ đúng 6 đến 8 giờ. Trước phía Ukraine, Vâng, ta đi trước những người muốn tiến vào Crimea, tức là qua đèo Taki và các điểm biên giới khác. Lần tấn công thứ hai không thành đã buộc những người dân tộc chủ nghĩa thay đổi chiến thuật. từ Kiev đã gửi đến tất cả những gì có thể để biến bán đảo thành Maidan mới. Gậy, dao, tấm chắn, binh sơn và hiển nhiên là cả vũ khí. Có một lần phải dùng một loạt tiểu liên để chặn họ lại, bắn vào lốp xe vì họ chạy qua giữa các trạm gác và cố lẩn trốn về phía thị trấn Amiatske. Khi xe dừng, chúng tôi đến xem chuyện gì thì thấy trên xe có 3 súng phóng lựu, khoảng 24 lựu đạn, 12 khẩu súng có đủ cơ số đạn. Ngày 10 tháng 3 năm 2014, đèo Turkey, một xe quân sự Uran của Ukraine chạy tránh các vật chắn tiến về phía Crimea. Khi đó, Oleg đang kiểm tra ca gác, không do dự, nhảy ra khỏi xe để dừng chặn xe tải lại. Trên cabin của xe từ Kiev đã tìm thấy 5 khẩu súng và đạn. Còn Oleg, cựu chiến binh Afghan, đề nghị được tặng thưởng. Kinh nghiệm chiến đấu đã giúp đồng chí ấy, bởi vì những lúc cực điểm như vậy, trong một tích tắc, con người đã hiểu, bằng mọi giá phải chặn lại. Vì chiến đấu ở Konragen, Oleg được tặng thưởng huân chương Sao Đỏ. Anh đến đèo Turkey từ ngày đầu tiên giúp Berkut và Kozak. Mẹ của Oleg được thưởng huy chương trả lại Crimea. Lấy xe mình ngăn xe tải, Oleg khi đó đã thoát chết. Nhưng sau đó tim đã ngừng đập. Chúng tôi muốn giúp và đã giúp được nhân dân Crimea ổn định trật tự và yên bình, vì Crimea là nước Nga. Với chúng tôi, Crimea không phải là lãnh thổ xa lạ. Crimea là lãnh thổ lịch sử của Nga, với phần lớn dân cư là người Nga, và chúng ta buộc phải hành động bởi vì chính họ đã đặt ta vào tình huống và hoàn cảnh đó. Về thực chất, họ đã không để ta lựa chọn, ta cần phải bảo vệ những người đó. Thời hạn là yếu tố tiên quyết. Để máu khỏi đổ, phải luôn luôn đi trước một bước. Ra những lệnh cứng rắn cho lực lượng của mình. Kiev lúc nào cũng nhận được câu trả lời: chậm mất rồi. Trên không thì không vào được, đường bộ thì đã bị chặn. Nhưng đến tháng 3, tình hình trên biển đột nhiên thay đổi. Chỉ huy không phải là Kiev. NATO thông báo tập trận trên Địa Trung Hải.
đội tàu phóng lôi của Mỹ cập bờ Rumani, Еще никто не знал, soái hạm tàu bay trên Địa Trung Hải, còn ở Crimea, chiến hạm trang bị tên lửa có cánh của Mỹ Donald Cook. Nhưng chưa ai biết một phút trước đó, từ ven biển của Nga, tổ hợp phòng thủ Passion đã được chuyển đến. Đó cũng là quyết định của ngài. Vâng, điều đó không ai làm ngược lại ngoài Tổng tư lệnh tối cao. Bastion là tổ hợp phòng thủ. Đó là tổ hợp bảo vệ bờ biển, bảo vệ lãnh thổ. Nó không tấn công ai. Đó là vũ khí hiệu quả, hiện đại, chính xác cao. Hiện tại không ai có những vũ khí như thế. Đến hôm nay, đó là tổ hợp hiệu quả nhất trên thế giới. Đến thời điểm nào đó, để biết Crimea được bảo vệ chắc chắn, nên tổ hợp Bastion đã được đưa đến đây. Và ngoài việc đó, chúng ta cố ý triển khai tổ hợp đó để từ vũ trụ có thể nhìn thấy. Bây giờ từ vũ trụ có thể thấy ta không? Có thể thấy, cầu trời cho họ nhìn thấy để biết ta có vũ khí mà trên thế giới không có loại tương tự. Tổ hợp này làm được gì? Tổ hợp này rất độc đáo. Trước hết là mang tên lửa hiện đại siêu âm, không bị phát hiện. Các thiết bị, hệ thống chống tên lửa gần như là không thấy nó. Nó có thể vài lần quay đầu. Thậm chí, ví dụ mục tiêu nằm sau vật chắn hay vật bảo vệ, thì tên lửa vẫn bắn trúng và đảm bảo hạ mục tiêu 100%. Дивизион, боевая тревога. Принять стартовую готовность номер 1. Расчету боевая тревога. Создать ракетный удар. Цель одиночная. Цель одиночная. На тот момент у нас был крейсер Москва, который имел Tại thời điểm đó, ta có tần dương hạm Moscow, có tên lửa tầm bắn xa hơn cả Bastion. Đó là tên lửa thiết kế những năm 70. Còn Bastion là thiết kế mới nhất. Tên lửa độc đáo mà ở Crimea chưa có. Trên màn hình của tuần dương hạm Moscow thấy rõ tàu chiến Mỹ tự tin tiến đến bờ biển Crimea, đặt bắn đảo trong tầm bắn tên lửa Tomahawk của mình. Đột nhiên trên Sevastopol khởi động hệ thống radar Monolith của hệ thống Bastion. Và khi ngòi Donald Cook cảm thấy bức xạ từ tên lửa của ta, thì nó làm gì tiếp theo? Quay ngoắt về phía nam và tăng tốc tối đa chạy vòng vèo. Theo lời của tư lệnh hạm đội Biển Đen Alexander Vitko, hình số 8 do Donald Cook của Mỹ vẽ trên biển để tránh tầm ngắm của Bastion, trước đây ở Biển Đen chưa ai thấy. Khi nói chuyện với các nguyên thủ ở các nước phương Tây, ngài có hiểu ngay là họ sẽ không can thiệp bằng quân sự. Không. Tất nhiên, việc đó không hiểu ngay được, cho nên ngay từ giai đoạn làm việc đầu tiên, buộc phải làm bằng cách định hướng quân đội ta. Và không chỉ định hướng mà còn phải trực tiếp ra lệnh và chỉ đạo về khả năng ứng xử của Nga và của các quân sĩ quân đội trước diễn biến của tình hình bất cứ lúc nào. Điều ngài vừa nói liệu có nghĩa là ta đã sẵn sàng có cả lực lượng hạt nhân? Ta đã sẵn sàng làm việc đó. Tôi nói với các đồng nghiệp thẳng thắn như nói đối với anh bây giờ. Đó là lãnh thổ lịch sử của chúng ta. Người Nga sống ở đó, họ gặp nguy hiểm. Chúng ta không thể bỏ mặc họ. Không phải chúng ta làm đảo chính.
Đó là những người dân tộc chủ nghĩa và những người cực đoan. Những người đó đã ủng hộ họ. Những người đó là ai? Còn chúng tôi ở đây. Đây là tất cả chúng ta. Các ông muốn đấu tranh gì ở đó? Các ông không biết. Còn chúng tôi biết và sẵn sàng vì nó. Đó là quan điểm thẳng thắn và trung thực. Thực sự là như vậy. Это честная, открытая позиция. Но так оно и есть. И поэтому, я не думаю, что у кого-то было желание, понимаете, все это разворачивать в какой-то мировой конфликт. Но мы не собирались лезть на рожон. Они просто вынудили нас на такие действия. И повторю еще раз, мы были готовы к самому неблагоприятному развитию событий, но я исходил из того, что до этого не дойдет. И излишне нагнетать ситуацию было ни к чему. Sau này, ở Bộ Quốc phòng, người ta nói là trong những ngày đó, có vài tướng lĩnh đề nghị Putin như là Tổng tư lệnh tối cao, sử dụng tất cả các phương tiện hiện có để biểu dương sự sẵn sàng của Nga để bảo vệ lợi ích quốc gia. Tổng thống trả lời, tuy tình hình phức tạp và bi đát, chiến tranh lạnh đã kết thúc và chúng ta không cần cuộc khủng hoảng quốc tế kiểu như Caribe. Với lại, tình hình chưa cần đến hành động như vậy. Và điều đó ngược với lợi ích của chính chúng ta. Về lực lượng kiềm chế hạt nhân của ta, Tổng thống nói thêm, lúc nào cũng hoàn toàn sẵn sàng chiến đấu. Trong lúc đó trên Biển Đen, hơn chục thủy thủ tàu Donald Cook xin từ nhiệm. Với lý do trong đó có máy bay Su-24 của ta bay tấp đe dọa tàu chiến Mỹ và hoảng sợ bởi tên lửa Passion của Nga. Quyết định lượn thấp là của ngài. Không phải tôi. Đó là họ nghịch bậy, thậm chí cũng không báo cho tôi. Ngài đã chỉ thị ra lệnh thế nào cho lực lượng của ta hành động ở Crimea? Tôi đã biến Crimea thành pháo đài, trên biển và cả trên bộ. Khi Crimea đã được bảo vệ chắc chắn từ bên ngoài, việc còn lại là đảm bảo an ninh bên trong. Trên bán đảo có 193 đơn vị Ukraine đóng quân. Mức độ tập trung quân như vậy không đâu có như là 23 năm qua Kiev chuẩn bị chiến tranh ở chiến Crimea. Mức độ quân sự hóa cao ở lãnh thổ đó rất rõ, hơn 20.000 người trong quân ngũ và được trang bị đầy đủ. Ở đó có 40, theo tôi biết, khoảng 43 hệ phóng S-300, gần 20 dàn tên lửa Buk với các loại vũ khí hạng nặng như thế, kể cả xe thiết giáp. Đó là nắm đấm rất nặng cân. Tôi xin nhắc lại, hoàn toàn thật lòng, chúng ta không bao giờ lập kế hoạch hành động như thế xảy ra. Những gì đã xảy ra là một tờ giấy trắng. Chúng ta hành động ứng biến với tình hình hướng này cũng ở thời điểm đó. Ngài đã chỉ thị ra lệnh thế nào cho lực lượng của ta hành động ở Crimea? Để đảm bảo quyền bày tỏ nguyện vọng cho những người dân sống ở Crimea, ta phải nói thẳng ra là không để đổ máu và không được cho phép các lực lượng, đơn vị vũ trang quân đội Ukraine đóng ở Crimea và các cơ quan thực thi pháp luật ngăn chặn nhân dân bày tỏ nguyện vọng. Ta cần phải tước vũ khí của các đơn vị quân đội Ukraine và lực lượng an ninh, hoặc thuyết phục họ đừng ngăn cản việc bày tỏ nguyện vọng của nhân dân, và nói thẳng là cùng kết hợp với việc làm của chúng ta. Ngài tin điều đó là hiện thực? Tôi không nghi ngờ gì. Kết quả có được là nhờ người dân với mong muốn không đổ máu nên đã ra tuyến đầu.
Khắp nơi, người dân Crimea đã vây các đơn vị quân đội và tuyên truyền binh lính về phía Nga. Khi Kiev nhận được tin báo đầu tiên về việc đơn vị quân đội Crimea bỏ sang phía Nga, chính quyền Maidan tức giận tuyên bố tất cả các đơn vị quân đội được quyền bắn diệt khi có sức ép bất kỳ nhằm chuyển sang phía Nga. Nhưng tuyên bố trên bục Quốc hội Rada là một chuyện, chỉ huy các đơn vị nhận lệnh là chuyện khác. Quân đội không thi hành mệnh lệnh qua TV. Kiev lúng túng, cho phép nổ súng viết bằng văn bản công khai. Không có mã hóa bảo mật, thì các tướng sự, còn đường dây liên lạc bị ai đó cắt mất. Cần phải nói thật là ta đã làm tất cả để họ mất liên lạc, bảo mật đặc biệt. Để làm việc đó thì cần có người biết làm thế nào và làm cái gì. Cho nên họ buộc phải dùng liên lạc công khai. Ta kiểm soát tất cả các cuộc nói chuyện và cảm nhận tình hình bên trong các đơn vị quân đội ở địa phương. Và các tướng ở thủ đô, ai cũng muốn né tránh trách nhiệm cá nhân. Ở khu nghỉ dưỡng của Yalta, trên bờ biển thuộc biên giới Ukraine, đã diễn ra các cuộc biểu tình trong nhiều ngày. Người dân kêu gọi các đơn vị quân đội đứng về phía nước Nga. Tôi sinh ra ở Ukraine, tuy vậy trong tâm thức tôi vẫn là một người Nga. Виталий Пунько, президент ялтинского отделения мотоклуба «Ночные волки». Он был одним из организаторов акции в Ялте. Nga và Ukraine luôn luôn là anh em của nhau. Cả người dân Nga và Ukraine. Đúng vậy, nhưng người Mỹ đã phá hỏng tất cả, như họ đã từng làm ở các nước khác. Rất cảm ơn đồng chí Putin và những người như chúng ta. Chúng tôi sẽ không cho phép bất kỳ cuộc chiến nào xảy ra. Chiến tranh đã có thể xảy ra. Ngày 5 tháng 3, từ Kiev, Giám đốc Sở, Thượng tướng Mikhail Koval được cử đến lực lượng bảo vệ bờ biển để làm việc với lính biên phòng. Trong vali của mình, ông ấy đã mang theo mệnh lệnh tiêu diệt mục tiêu. Với mục đích gì? Chúng tôi đã biết rằng ông ta phải đến đây để truyền lệnh cho lính biên phòng và yêu cầu họ vẫn đứng về phía Ukraine. Vậy lúc đó vẫn chưa có sự liên lạc giữa Kiev và lực lượng này? Vẫn chưa có. Chỉ có một mình ông ta đến đây. Thế nên chúng tôi, câu lạc bộ mô tô sói đêm đã lên kế hoạch. Một nhóm có nhiệm vụ làm sao nhãng những người ủng hộ Koval. Một nhóm nữa phải bắt được ông ta. Còn nhóm thứ ba là chúng tôi phải đưa được ông ta ra ngoài. Chiếc xe Mercedes chở vị tướng Ukraine được hộ tống bởi đoàn xe của chỉ huy quân sự địa phương. Qua cửa sổ của trạm biên phòng, những người lính im lặng để theo dõi đoàn người. Ngay khi chiếc xe tiến vào giữa đám đông, họ bắt đầu hành động. Những từ lệnh án chết cùng với chính vị tướng được nhanh chóng đưa vào xe đang chờ bên ngoài. Để tránh bị nhân viên Ukraine phát hiện, Vitaly Pulko không đi vào các con đường hẹp của Yalta để xóa dấu vết.
Vậy còn lực lượng an ninh của Ukraine, lúc đó dù gì cũng là một tổ chức nghiêm chỉnh, họ chắc chắn phải làm gì chứ? Tất nhiên, sau khi ông ta bị chúng tôi bắt đi, thì khoảng sau đó 20 phút, phòng công tố Kiev liên tục gọi điện đến. Cuộc tìm kiếm của lực lượng Ukraine không đem lại kết quả, hoặc là do bạo loạn, hoặc là do camera giám sát tự động ngừng ghi hình lại đoàn ô tô. Người dân Crimea đã đồng loạt dán quốc kỳ Nga lên biển số xe của họ. Có nghĩa là anh cũng đã dán rồi. Đúng vậy, cờ Ukraine đã được che lại, cho thấy chúng tôi đang đứng trên nước Nga dù chỉ bằng cách này. Tướng Kovan đã được chuyển đến Simferopol một cách an toàn. Chính quyền Kiev liên tục đòi thả ông ta, trong khi được biết hành động phản đối Maidan. Tướng Kovan ngồi ở ghế sau của xe à? Đúng thế. Thế bây giờ ghế trẻ con này dành cho ai vậy? Cho con gái tôi, Polina. Sau khi giành thắng lợi, chúng tôi quyết định sinh thêm đứa nữa. Tôi có 2 cậu con trai và giờ sinh thêm một bé gái. Tên cháu là Polina. Mặc dù cái tên Poseda có vẻ hợp hơn. Vào ngày hôm đó, lực lượng biên phòng tại Yalta đã ăn mừng chiến thắng. Sau khi tướng Kovan không thể phát lệnh đổ máu tại Crimea, chẳng bao lâu sau, tất cả binh đoàn pháo binh đã chuyển sang lực lượng của Nga. Khi Kovan bị tống lên xe của chúng tôi, họ đã đứng vỗ tay, nước Nga, nước Nga. Hãy tưởng tượng mình là người chỉ huy, ở đây là một quân nhân. Người này chỉ phục tùng theo lệnh của chỉ huy cấp trên chứ không phải theo một tổ chức tự xưng nào đó, không chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Bởi vậy, lính Ukraine tại Crimea đã lâm vào tình cảnh khó khăn, hoàn toàn không muốn đổ máu và không muốn phục vụ cho kẻ chiếm quyền, những kẻ theo chủ nghĩa dân tộc. Trên thực tế, họ đã giúp chúng ta. Tôi nhắc lại, đây không phải là trinh sát của ta. Đối với chúng ta, họ hoàn toàn xa lạ. Họ đứng đó không đơn giản là vì lười, mà là vì tinh thần và lương tâm. Không lâu sau thất bại tại Crimea, tướng Kovan đã tiến hành sứ mệnh đẫm máu. Các lệnh của ông ta đưa ra đã châm ngòi cho cuộc chiến tranh ở Donbass. Phát ngôn viên của Maidan Tachinov đã chỉ định ông vào vị trí Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine khi chú ý đến thái độ anh hùng của ông tại Yalta. Ông ta đã một mình đương đầu với đặc nhiệm và lính bộ Nga. Những ngày đầu tháng 3 tại Crimea, có khoảng 20 đơn vị quân sự của Ukraine đã đứng về phía Nga. Nhưng sau đó, chính quyền Kiev đã sử dụng mọi biện pháp nhằm đe dọa các chỉ huy, cáo buộc sĩ quan với tội danh ăn cắp và đồng phạm. Những chỉ huy quân sự mới của Maidan đòi hỏi sẵn sàng cầm vũ khí và hứa sẽ tấn công vào ngày trưng cầu dân Ý ở Crimea. Điều này được hiểu rằng sẽ rất khó làm hài lòng các nhà hoạt động xã hội. Để ngăn chặn 20.000 người có vũ trang cần một lực lượng nhất định, không chỉ về số lượng mà còn về chất lượng. Có những chuyên gia có khả năng làm điều này. Bởi vậy, tôi đã giao nhiệm vụ và chỉ thị cho Bộ Quốc phòng điều động đơn vị chỉ huy trinh sát và lực lượng thủy quân lục chiến, lính đổ bộ đến Crimea. Và điều này đã được giữ bí mật dưới vỏ bọc tăng cường bảo vệ các cơ sở quân sự của chúng ta tại đó.
14 máy bay trực thăng đã được chuyển tới sân bay Kacha và Junko. 5 máy bay vận tải Il-76 liên tục bay qua lại bán đảo. Trong những ngày đó, hàng ngàn sĩ quan và các binh lính các quân chủng đã được triển khai. Trước thời hạn quy định trong Hiệp ước quốc tế về việc giới hạn lực lượng, quân đội Nga đã để lại Crimea 3.500 binh sĩ. Để đảm bảo cho an toàn các cơ sở quan trọng, thì lực lượng này là đủ. Đây không phải là nhiệm vụ đơn giản, bởi vì chúng tôi phải ngăn chặn đổ máu trong bất kỳ tình huống nào. Và như tôi đã nói, đảm bảo cho người dân thực hiện mong muốn của họ. Lực lượng phòng thủ Sevastopol, dân quân Crimea, những người Kazakh hay đơn giản chỉ là dân thường, giờ đây vẫn tiếp tục giữ thái độ ôn hòa với những người lính Ukraine. Trong khi bị Kiev quấy nhiễu, lựa chọn ở lại Crimea hay theo Nga, hay ra quân hoặc quay lại với quân Ukraine của họ. Như vậy, những cuộc phản kháng kéo dài của các lực lượng hải quân Ukraine ở Sevastopol đã kết thúc từ ngày 19 tháng 3. Kiev trước đó đã thay thế vài chỉ huy ở đây và thừa nhận rằng những người này đã bắt đầu có cảm tình với Nga. Điều này thực sự đáng kinh ngạc. Các thủy thủ người Nga đã từng cố gắng liên lạc với người Ukraine. Điều này xảy ra có lẽ nhờ vào nơi mà họ hẹn gặp. Bán đảo Tauri trong biên niên sử Slovenia gọi là Kusun. Đây là nơi bá tước Vladimir đã tiến hành lễ rửa tội. Cũng chính từ nơi đây, năm 988, đạo chính thống đã lan khắp cả nước Nga cổ. Phải chăng đây là trùng hợp khi chính vùng đất thánh này đã được chọn để liên lạc với phía Ukraine vào mùa xuân Crimea? Điều này có thể là trực giác. Có lẽ cả những chỉ huy người Ukraine và tôi đều cố hướng tới sự trong sạch, sự thật. Vì vậy, đó là nơi an toàn, cố gắng nói thật. Lúc thì người ta cử đến một vị chỉ huy hạm đội, lúc thì người khác. Một trong số họ đã thẳng thừng từ chối hợp tác với chính quyền Crimea. Tôi đã nhờ các cựu chiến binh làm việc với họ. Ngài đã đặt vấn đề riêng với họ à? Tôi đã làm như vậy. Ngài có một gợi ý khác? Tôi đã gợi ý làm theo cách mềm mỏng hơn. Tôi chỉ nói trực tiếp với người của mình, hãy đưa các cựu chiến binh đến đó. Nhưng phải nói rằng, họ nhận lệnh với thái độ hoài nghi. Mấy cụ này ư? Họ làm được gì ở đó? Thế là các cụ đến và thử nói chuyện với chỉ huy trước 7 giờ sáng. Dù sao, trước 7 giờ sáng, người này lấy được bức thư, giấy và viết đơn xin nghỉ việc. Vậy thì cuối cùng các anh đã đối phó được với hải quân Ukraine? Cần phải quyết định ngay làm gì với tàu chiến để không xảy ra hy sinh mất mát và không phải dùng đến vũ lực. Vậy thì cần phải làm sao cho chúng không di chuyển và ra được khỏi bãi neo đậu. Nhớ lại lịch sử chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Người ta đã dùng đến bom được bảo quản, cần dây cáp được tìm thấy trong kho. Nhờ cháy mới có thể nhanh chóng chặn vịnh. Để người Ukraine hiểu rằng chúng ta không nói chơi. Để người Ukraine hiểu rằng chúng ta không nói chơi, thì những tàu kéo được đưa đến đây với nhiệm vụ đẩy đám tàu chiến mắc cạn nếu thấy chúng nhổ neo. Sau đó là đánh chìm nó. Để làm được thì ban đầu chúng tôi chọn tàu Ochakov cùng 2 tàu lặn mà chúng tôi đánh đắm gần đó. Chúng tôi đã đánh thủng để chúng không nổi lên được nữa. Ochakov thì chúng tôi bơm nước từ trên xuống. Vậy các anh đánh đắm nó trong khi đang chạy à? Đúng vậy. Kết quả là các tàu chiến của Ukraine không thể nhổ neo được ở các bãi Slavutik và Ternopil. Tóm lại là chúng bị dính bẫy, hoàn toàn bị mắc kẹt.
Alexander Viko một mình tay không đi lên tàu của những thủy thủ Ukraine có vũ trang. Các cuộc đàm phán trên tàu diễn ra liên tục trong nhiều ngày. Nếu chuyển sang phục vụ quân đội Nga, các thủy thủ sẽ được đảm bảo giữ nguyên cấp bậc, khen thưởng cũng như thâm niên công tác. Anh biết đấy, tôi phải nói rằng những người lính Ukraine cư xử rất đúng mực. Họ đang cố gắng trung thành với lời thề, nhưng không hiểu lời thề đó là dành cho ai. Chính phủ thì không, Tổng thống thì bị bãi nhiệm. So với những người khác, ông ấy trong lúc này vẫn là chỉ huy tối cao hợp pháp của các lực lượng vũ trang. Vậy ai đã ra lệnh? Phải chăng là những kẻ đang nắm quyền hoàn toàn bất hợp pháp? Những con tàu bị người Maidan kiểm soát là những chiếc cuối cùng chưa được cắm cờ Hải quân Nga. Họ đe dọa trả thù các thủy thủ người Ukraine và Nga, do đó cần phương án giải quyết đặc biệt. Có nhiều cuộc điện thoại gọi đến những đồng nghiệp người Mỹ của chúng tôi. Khi nói chuyện họ cho rằng phía Nga đã bao vây các lực lượng vũ trang của Ukraine. Tôi nói với họ rằng không có đơn vị vũ trang nào. Có những nhóm binh lính, nhưng họ không hề có vũ trang. Không có gì đe dọa họ cả. Chúng tôi sẽ làm tất cả để không xảy ra bất kỳ một sự cố nào liên quan tới việc dùng vũ lực. Nhưng đây đã không còn là lực lượng vũ trang nữa, mà là điều gì đó khác hơn. Sự lãng mạn vốn có của mùa xuân Crimea đã ngăn chặn những kẻ muốn làm xấu đi hình ảnh của nước Nga. Những người lính rất lịch sự, người dân Crimea vui vẻ, thậm chí các vị công tố viên như vậy cũng chưa từng có trước đây. Trong lịch sử chúng ta chưa từng có gương mặt nữ công tố viên nào. Phải chăng cô là người tiên phong? Vâng, tất cả các công tố viên đều là nam giới. Nhưng cũng đến lúc cần có một người phụ nữ xứng đáng đứng trong hàng ngũ này. Natalia Poklonskaya đã làm việc 12 năm ở Viện Kiểm soát Trung ương Ukraine. Ở Kiev, cô đã giữ nhiều chức vụ quan trọng và xử lý hàng loạt vụ việc lớn. Rất tiếc là khi nói đến Klitschko thì người ta đã quên từ lâu. Vitaly Klitschko, người đã hò hét ở Maidan, cũng có quan hệ tốt với cựu lãnh đạo lực lượng an ninh Ukraine. Kết quả là Necheporenko Andrei đã chết. Tôi đã theo đuổi điều tra vụ việc này, nhưng không đi được đến cuối cùng. Một lần khi Natalia đến nơi làm việc, ở lối ra vào, thay vì cảnh sát kiểm tra giấy tờ nhân viên, thì việc đó lại do phe cánh hữu đảm nhiệm. Natalia đã đeo giải băng Thánh George, viết đơn xin thôi việc và về nhà mình ở Crimea. Tôi ngồi trong bếp, uống trà. Em gái đã có chồng Andrei. Cậu ta cùng ngồi uống trà và đùa. Không sao đâu Naska, em sẽ giúp chị xây chuồng nuôi gà. Chị sẽ làm nông dân. Anh biết đấy, tôi đã làm ở văn phòng công tố khoảng 12 năm gì đó. Sau câu chuyện nuôi gà thì tôi đáp lại rằng cũng được thôi, nhưng cái chính là đừng cho những kẻ theo chủ nghĩa dân tộc được đến đây. Tôi thậm chí còn không biết phải làm gì. Ngày 8 tháng 3, tôi đến xin việc ở chỗ ông Sergei Aksenov. Trước đó chúng tôi không biết nhau, nhưng xem trên TV, tôi ủng hộ họ. Tôi nghĩ Chúa phù hộ cho họ thành công. Các anh giỏi lắm, cuối cùng thì cũng có người lãnh đạo gỡ rối cho Crimea. Và tôi đã đến chỗ ông ấy, Sergei Valerievich. Tôi muốn được góp chút sức lực. Natalia, đi được đến văn phòng công tố viên không? Cô ấy trả lời, được, tôi sẽ đi. Cô ấy không sợ ở đó, nơi mà ngay cả những người đàn ông cũng phải e ngại. Natalia Poklonskaya nói cô ấy biết, bởi vì cô ấy thực hiện mong muốn chống lại Maidan trong năm mới 2014. Sau sự kiện này, Crimea sẽ được thống nhất với Nga.
Cảm ơn Chúa. Tôi nghĩ rằng tất cả mọi người đều mong ước như thế, không phải chỉ riêng mình tôi. Mọi người đã muốn điều này từ lâu, không chỉ một năm, bởi vậy nó đã diễn ra. Mặc dù cuộc sống riêng của Natalia Poklonskaya bị xáo trộn rất nhiều, nhưng hơn cả là âm mưu sát hại cô. Có cả thiết bị như nổ và thư, đủ các kiểu. Cả tập thể và tôi hoàn toàn không sợ hãi. Ai mà sợ cơ chứ? Chúng tôi không sợ. Cứ để cho họ sợ. Chúng tôi hành động vì chính nghĩa và Chúa luôn bên cạnh chúng tôi. Chúa đang giúp chúng tôi. Tất nhiên, để trở thành công tố viên của Cộng hòa Crimea, của Liên bang Nga là một niềm tự hào. Nói chung là công tố viên của Nga. Bởi vì chính quốc gia này, đất nước này, chính quyền này là một cường quốc vĩ đại. Tất cả mọi người đều biết điều này. Và tại sao lại công kích như vậy? Trong thời điểm đó, Moscow đã gửi đơn vị đến Crimea. Tại Crimea chưa từng có lực lượng tương tự, bởi vì ở đây cũng chưa từng có mối đe dọa nào như vậy. Có thông tin rằng có thể xảy ra khủng bố. Về cơ bản, một vài lãnh đạo Ukraine, trong đó có cả cơ quan quyền lực, đã sẵn sàng tiến hành các hoạt động khiến nhiều người thiệt mạng. Lực lượng đặc nhiệm của Nga đã gỡ được một thiết bị nổ dưới đập chứa nước. Nước ở Crimea luôn thiếu, ngay lập tức trở thành đòn bẩy áp lực lên Crimea. Vì vậy, vụ nổ thiệt hại này không ngăn cản được âm mưu của nhóm cực đoan. Hồ nước Simferopol này cung cấp nước cho cả thành phố. Chúng tôi gọi nó bằng cái tên giản dị, biển Simferopol. Sergei Turchinenko, cựu chiến binh Afghanistan và dân quân Crimea từ những ngày đầu tiên. Đội của ông đã theo dõi và vô hiệu hóa một nhóm dân tộc cực đoan đang định làm khủng bố. Nhóm đảo chính được trang bị những ống nghiệm chứa chất độc hại, tất cả đã bị tịch thu. Họ muốn làm gì? 100% bằng chứng nói lên rằng họ sẽ đầu độc các hồ chứa nguồn cung cấp nước cho người dân. Nếu thành công, sẽ gây ra cái chết hàng loạt. Càng gần đến ngày trưng cầu dân Ý, những người cực đoan kiểm soát việc đi vào lãnh thổ Crimea càng mạnh hơn. Trung tâm bầu cử Simferopol bị tấn công 2 lần. Người Kazakh đã phản ánh về những cuộc tấn công của hàng chục người không rõ danh tính đang cố gắng đánh cắp phiếu bầu cử. Những binh lính Maidan ngụy trang dưới vỏ bọc của khách du lịch. Họ bị bắt cùng với vũ khí của mình. Nhưng để đấu tranh với những kẻ nổi loạn khắp Crimea thì chỉ có thể là chính người dân nơi đây. Vẫn là họ, những người xuất hiện sớm nhất ở nơi xảy ra xung đột. Có lẽ do họ di chuyển bằng xe mô tô. Sasha, chắc hẳn với anh thì phong trào mùa xuân Crimea nổ ra sớm hơn nhiều so với mùa xuân 2014. Vậy mọi chuyện bắt đầu từ đâu? Nhóm sói đêm có mặt ở Sevastopol, ở Simferopol, ở Yalta và Crimea như thế nào? Chúng tôi vẫn tổ chức định kỳ hàng năm các chương trình biểu diễn mô tô. Nhìn thấy cảnh người ta rất muốn biến Sevastopol là nơi rất nhiều người Nga đã đổ máu thành thành phố vinh quang của bọn chủ nghĩa dân tộc cực đoan Bandera. Câu lạc bộ quyết định tổ chức biểu diễn ở đây và muốn nhắc với mọi người rằng dù sao đi nữa, Sevastopol vẫn là thành phố vinh quang của Nga. Các buổi trình diễn của câu lạc bộ sói đêm từ lâu đã trở thành sự kiện lớn của cộng đồng dân chơi xe mô tô không chỉ ở Nga. Câu lạc bộ này đã liên kết được rất nhiều người cùng đam mê từ các nước Liên Xô cũ và cả từ châu Âu. Lý tưởng của những người yêu nước đã gặp được mảnh đất màu mỡ Sevastopol. Người ta đã lập nên kỷ lục ở thành phố vinh quang này. Có tới 10.000 xe mô tô và lực lượng khán giả lên tới 100.000 người đã tụ họp tại các mỏ bỏ hoang ở Gosfor, vùng núi. Ý tưởng thống nhất của người Nga trong trường hợp này không chống lại Ukraine. Các lá cờ luôn bên cạnh nhau. Ngay khi tới Sevastopol, chúng tôi đã căng cờ Nga. Người ta đã tìm cách ngăn cản, bắt bỏ, chia rẽ, thậm chí đánh cắp cờ Nga. Nhưng chúng tôi đã bảo vệ nó.
Nhưng Alexander Zoltanov, người được biết tới như một bác sĩ phẫu thuật, đã thành lập câu lạc bộ từ thời Xô Viết và cùng với Chủ tịch Crimea Alexander Medvedev và tất cả chiến hữu đã quyết định đi đến cuối cùng và làm bằng được những gì họ đã hứa hẹn với những người dân Crimea đang chờ đợi họ. Ngay khi ở Kiev xảy ra đổ máu, thì sói đêm đã tiến hành biểu tình ở Crimea và ngay lập tức mọi người dựng lên các trạm gác. Nhiệm vụ bảo vệ Crimea khỏi những vị khách không mời nặng nề tới mức người ta chỉ được ngủ 2 tiếng mỗi ngày. Và ít ai biết rằng Alexander Medvedev thời gian này thường xuyên chạy bằng một chân. Không lâu trước khi sự kiện xảy ra, ông đã mất một chân trong tai nạn và phải mang chân giả tạm thời. Bác sĩ đã cấm ông mang vác, còn ông ấy bỏ qua vết thương của mình để bảo vệ Crimea mà đã là ngôi nhà của ông. Chẳng có lúc nào mà nghỉ ngơi cả, phải chạy hết chỗ này đến chỗ khác, chữa chân để sau, và khi mọi chuyện kết thúc, lúc đấy làm chân thì muộn rồi. Đáng lẽ phải làm phẫu thuật rồi. Vết thương không thể chữa lành sau những hoạt động như vậy. Alexander buộc phải cắt bỏ thêm 10 cm chân mình. Với tôi điều này không quan trọng là Crimea thuộc về nước Nga. Quan trọng là sự thật đã chiến thắng và Crimea sẽ luôn là của Nga. Một trong các chiến dịch của sói đêm đã cứu được không dưới chục mạng người. Đội thám thính phe cánh hữu của những người chơi xe mô tô thông báo Kiev đang chuyển hàng gì đó đến Crimea và xếp chúng lên núi Ipetri, nhưng không biết chính xác vị trí cất hàng của những kẻ dân tộc cực đoan. Một thành viên trong tổ mô tô đã giúp họ tìm ra chỗ cất giấu. Người này là thợ săn trong khu bảo tồn trên núi cạnh bờ biển đẹp nhất. Ông nhớ lại, thời Yushchenko, một sứ giả nào đó từ phía Tây Ukraine đã thưởng ngoạn một trong số các hang động ẩn sâu trong rừng. Sói đêm lên đường tìm kiếm. Chúng tôi đã tìm thấy cái hang này giữa những cây sồi, cây thông cổ thụ hàng trăm năm tuổi, chỗ trú ẩn lý tưởng trong mọi điều kiện thời tiết. Một lỗ hổng tự nhiên trong hang động được dùng làm ống khói để đốt lửa, còn lương thực thực phẩm, chất nổ, vũ khí và đạn dược được bảo quản trong những ống dài bằng đá vôi. Người ta đã đến đây và mang chúng tới. Chúng được tìm thấy ngay tại vị trí này. Như vậy không biết bao nhiêu âm mưu tại Crimea đã được đập tan và cuộc săn sói đêm bắt đầu. Trở về nhà muộn sau buổi gặp mặt cử tri, Alexander Medvedev thấy một số người đeo mặt nạ trong sân. Có phải chúng tấn công anh trước? Sự việc diễn ra như thế nào? Tôi đã kịp quay lại và bắn hạ được 2 tên. Đúng lúc đó, một trong những kẻ đeo mặt nạ nấp phía góc vườn đã dùng dao đâm tôi một nhát. Vào chỗ nào vậy? Đằng sau lưng, đây chỗ này. Đâm trúng tim, đúng chỗ ghi chữ nước Nga. Vâng, đâm trúng chữ nước Nga.
Nguy cơ xung đột trên quy mô lớn ở Crimea đã giảm xuống khi các binh sĩ Ukraine đã đứng về phía Nga. Tổng kết lại, trên biển có 75 tàu của lực lượng hải quân Ukraine đã treo cờ hải quân Nga và trên bộ 193 đơn vị bộ binh đã thuộc về Nga. Có lúc những chỉ huy đơn vị Ukraine bị bao vây đó còn tự tìm đến những đồng nghiệp người Nga. Người của các anh cứ đi qua, còn chúng tôi sẽ báo về Kiev rằng chúng tôi đã bị khống chế và khi đó chúng tôi sẽ treo cờ Nga. Theo thống kê, trong số hơn 20.000 lính Ukraine thì chỉ có 2.500 người quay về Ukraine. Hơn 18.000 binh sĩ ở lại Crimea mà theo cách họ nói là để phục vụ lực lượng quân đội mới của Nga. Cả thế giới choáng váng, quân đội thì hoàn toàn khác. Nhưng đây là hệ quả của công việc vất vả kéo dài. Chúng ta cùng nhớ lại những sự kiện nghiêm trọng đẫm máu ở Kavkaz, miền Bắc vào cuối những năm 1999, đầu những năm 2000. Nhuệ khí quân đội khi đó chưa còn một nửa, nhưng bây giờ tình hình hoàn toàn khác. Trong những năm qua, chúng tôi đã làm được rất nhiều việc và theo quan điểm tái trang bị, huấn luyện quan trọng hơn cả trong thâm tâm của người lính. Họ tin là họ đang làm việc quan trọng và có ích cho đất nước. Và khi đó họ sẵn sàng dâng hiến tất cả những gì mình có cho Tổ quốc, kể cả mạng sống của mình. Hơn một năm sau khi kết thúc, chiến dịch ở Crimea vẫn được giữ bí mật. Feodosia, tiểu đoàn thủy quân lục chiến đầu tiên của Ukraine, nơi duy nhất mà quân Nga phải giành lấy bằng vũ lực vì bản chất, nó vốn không thuộc về Ukraine. Đó là đơn vị thường trực trong cơ cấu NATO, nên điều duy nhất chúng ta có thể chờ đợi đó là xung đột vũ trang, chứ không được phép xảy ra trong tình huống đó. Khi Maidan lên tới đỉnh điểm, ngày 8 tháng 1, đơn vị này chính thức trở thành lực lượng trực chiến phản ứng nhanh thuộc NATO. Như vậy, những cuốn hộ chiếu với mục đích hợp tác theo mã hóa liên minh L0318, phi công máy bay chiến đấu hiện đại, những sĩ quan Ukraine này lái máy bay NATO nhắm vào ai ở Crimea thì chỉ có thể đoán mò mà thôi. Còn mã L0001 dành cho chiến dịch trên bộ. Họ có một nhiệm vụ khác thể hiện không phải ý chí của chính phủ, mà là vai trò của nó giữa thời cuộc. Họ giữ mối quan hệ với ai? Là mối quan hệ với cả đại biểu của Mỹ với Kiev, những người ra lệnh trực tiếp. Tất cả đều nhằm mục đích sử dụng sức mạnh quân đội để chống lại những người dân hòa bình ở Feodosia. Những cuộc đàm phán về giải vây kéo dài trong 3 tuần sau đó thì bắt được thông tin lính thủy Ukraine chuẩn bị đột phá vũ trang vào Feodosia. Một khoản tiền lớn được Tổng lãnh sự quán Mỹ hứa hẹn đã được chuyển vào tài khoản các chỉ huy. Chúng tôi cần phải hành động nhẹ nhàng để có thể làm dịu căng thẳng xảy ra ở Feodosia. Cuộc tấn công bắt đầu 3 giờ trước khi trời sáng ngày 24 tháng 3. Đơn vị đặc nhiệm Nga đã đụng độ đơn vị lính thủy đánh bộ. Sẵn sàng chiến đấu nhất là những người binh sĩ đã trải qua 22 khóa huấn luyện ở 8 nước thuộc khối NATO, có căn cứ tốt nhất như Lockland hay Fort Benning của Mỹ. Họ chỉ bắn vào phòng có chứa vũ khí để những người NATO không thể dùng vũ trang được. Sau đó bắn bằng đạn giả. Người ta không tiếp nhận người Crimea vào tiểu đoàn. Ở đây chủ yếu là người phía Tây Ukraine. Họ nói tiếng Anh, có giấy chứng nhận của NATO. Thế nhưng có hơn một nửa số binh lính đã chuyển sang phía Nga từ trước khi xảy ra cuộc công kích. Số còn lại không có ai bị thương trong lúc giao chiến. Một số trường hợp chúng tôi buộc phải bắt giữ, sau đó trả về Ukraine. Tôi biết rằng các binh sĩ này đã trực tiếp tham gia vào các hoạt động phát xít chống lại các nước Cộng hòa Donetsk và Lugansk.
Đó là những gì họ đã để lại ở Golovka, ở Novorossiya. Nhóm cựu thủy quân lục chiến NATO đã họp, thể hiện sự tàn nhẫn, như thể chúng đã được huấn luyện từ trước vậy. Ngay tại Feodosia, họ đã gọi tiểu đoàn của mình là Galiasia. Biểu tượng của họ là hình ảnh chó sói nhe răng. Ngày nay, những nhóm chuyên sát hại dân lành thường mang những biểu tượng này. Đấy là minh chứng cho sự tàn ác. Trong thực tế, nó tương tự với biểu tượng móc sói. Đúng vậy, tương tự với biểu tượng đó. Là một người đã sống và từng trải qua khá nhiều, tôi vô cùng biết ơn nước Nga vì dù sao Crimea cũng đã trở về nhà. Bởi vì chúng tôi đã thấy thảm kịch ở Donetsk, Lugansk. Tin tôi đi, ngay tại Crimea, thảm kịch này còn kinh khủng hơn bởi những người theo chủ nghĩa dân tộc cực đoan căm thù chúng tôi, căm thù chính người dân Crimea. Họ luôn coi chúng tôi là người Nga, và chúng tôi cũng luôn coi mình là một phần của nước Nga, anh hiểu chứ? Tạ ơn Chúa, nếu như không có những kẻ ngu ngốc như vậy trong bộ máy lãnh đạo Ukraine, chúng tôi đã không thể trở về được nước Nga. Không ai có thể ngờ rằng những kẻ điên đó đã xuất hiện trong buổi trưng cầu dân Ý. Với số lượng cử tri đi bỏ phiếu kỷ lục, số người đồng ý sáp nhập vào Nga ở Crimea là 96,7%, ở Sevastopol là 95,6%. Cuộc trưng cầu dân Ý ngày 16 tháng 3 vừa qua ở khắp Crimea đã biến thành một ngày hội. Còn một điều chưa rõ, tới bây giờ, nước Nga đã sẵn sàng tiếp nhận Crimea hay chưa? Các nhà xã hội học đã làm rõ điều này trên khắp cả nước. Ngày 14 tháng 3, Trung tâm Nghiên cứu Công luận Toàn Nga và Tổ chức Quân sự Hành chính liên kết các lực lượng để bao quát toàn bộ 83 tỉnh thành trực thuộc liên bang và thăm dò ý kiến gần 50.000 công dân Nga. Người dân cả nước, từ Kaliningrad đến Kamchatka, đã trả lời 4 câu hỏi. Ngày 16 tháng 3, kết quả được công bố. 1. Nước Nga có trách nhiệm bảo vệ các quyền lợi của người Nga và của các dân tộc khác sống ở Crimea hay không? Đồng ý 94%. 2. Nga có nhất định phải làm điều đó hay không, ngay cả khi nó làm cho mối quan hệ của Nga với các nước khác trở nên phức tạp? Đồng ý 83%. 3. Đồng ý hay không với ý kiến Crimea là của Nga? Đồng ý 86%. Và cuối cùng, đồng ý hay không việc sáp nhập Crimea với đất nước chúng ta với tư cách là một chủ thể của liên bang? Đồng ý 91%. Về cơ bản, tất cả đều đồng ý với ý kiến của người dân Crimea. Chỉ có Washington và Bruxelles phản đối kịch liệt sự kiện này. Có thể nói, quan điểm của phương Tây về cuộc trưng cầu dân Ý cũng không được nhất quán. Lúc đầu tôi không nghĩ là ta có thể sẽ không định tiến hành. Nhưng sau đó, khi hiểu là chúng ta không định dừng lại thì bắt đầu đưa ra những phương pháp khác nhau, tức là cố gắng để Crimea không kết nối được với Nga bằng mọi cách, dưới bất kỳ hình thức nào, theo bất kỳ một sơ đồ nào, đã từng có ý đồ quấy nhiễu nước Nga, tiếp đó lấy đi những lợi ích đất nước. Thực hiện nó không dễ dàng. Thành thật mà nói thì điều đó là không thể. Ngài có cho rằng mọi chuyện xảy ra đều suôn sẻ? Nhìn chung là đúng như vậy, ngoại trừ một số việc nhỏ. Khi di chuyển đơn vị đầu tiên, các binh sĩ đều có chút ngần ngại. Họ không rõ điều gì đó và cho xe quay lại. Và khi biết được chuyện đó, tôi đã lưu ý. Bộ trưởng Quốc phòng. Vâng, ông ấy đã trả lời. Tôi đã cho quay lại. Tôi buộc phải hỏi, ai cho phép đồng chí? Câu trả lời ngây thơ là, họ đã quay trở lại rồi. Tôi không có trách cứ hay thắc mắc gì về vấn đề này, bởi khi giao nhiệm vụ xong, tôi đã không liên lạc với Bộ Quốc phòng tầm 20 tiếng đồng hồ, bởi vì tôi còn phải giải quyết các vấn đề luật pháp, chính trị và quốc tế, và có thể gây ấn tượng là tôi có thể suy nghĩ lại khi nhận trách nhiệm lớn như vậy về mình. Đó là câu chuyện không hề đơn giản. Tôi cần nhấn mạnh rằng không hề xảy ra một sự cố nào. Đó là công việc phức tạp, không phải quy mô, mà là việc sử dụng các lực lượng và phương tiện khác nhau. Trong đó tôi nhắc lại, đó chính là cơ quan tình báo quốc gia, lính dù, thủy quân lục chiến, sau đó tới các đơn vị khác. ВДВ, морская пехота, потом другие подразделения.
Разумеется, предполагали, что речь пойдет о Крыме и Севастополе, Moscow, но никто не Kremlin, знал до ngày последнего, 18 tháng 3 năm какое решение 2014, президент попросит поддержать. ngày 18 tháng 3 đã trở thành ngày quan trọng khi Vladimir Putin đọc thông điệp khẩn lần đầu tiên trong lịch sử tại phiên họp liên bang. Các đại biểu trong hội trường Zhozhevsky của Điện Kremlin đều đoán được nội dung cuộc họp liên quan tới Crimea và Sevastopol. Nhưng đến thời điểm đó, không ai biết Tổng thống sẽ yêu cầu ủng hộ quyết định nào. Фраза «ограбили Россию». Cụm từ ăn cướp nước Nga được hiểu như thế nào? À, đó là câu nói của tôi và viết ra từ đáy lòng mình. Đến chiều sau khi họp với các cộng sự, tôi đã đọc lại và cho chép, cũng như câu kết của tôi là sẽ đưa ra trình phiên họp liên bang luật Crimea và Sevastopol sát nhập vào Nga và yêu cầu ủng hộ. Hôm nay dựa vào kết quả trưng cầu dân ý tại Crimea, dựa vào ý nguyện của nhân dân, tôi sẽ đưa vào phiên họp Quốc hội Liên bang và yêu cầu xem xét luật hiến pháp về việc sát nhập vào nước Nga hai chủ thể mới, nước Cộng hòa Crimea và thành phố Sevastopol. Ngay hiểu khoảnh khắc lịch sử đó. À, tôi nói thẳng thế này. Nếu như lúc nào anh cũng nghĩ mình là người làm nên lịch sử, là một người quan trọng thì công việc tốt đẹp này sẽ nhanh chóng kết thúc. Còn nếu như thâm tâm anh tin anh đang hành động đúng đắn, những việc anh làm nhằm đem lại lợi ích cho đất nước và bảo vệ quyền lợi của nhân dân Nga, tức là có niềm tin từ trong lòng mình, thì sẽ có thành công. Твои действия направлены на благо страны и на защиту интересов народа России, то
Sao không tưởng tượng nổi? Hoàn toàn là có thể chứ. Khi chúng ta có những hành động nối tiếp nhau đủ kiên quyết tại Crimea, tôi xuất phát từ thực tế là có thể xảy ra những sự việc bi thảm như chúng ta đã thấy ngày hôm nay tại Donbass. Và chính để ngăn chặn những sự việc diễn biến như vậy, chúng ta buộc phải có những hành động cần thiết để đảm bảo sự tự do bày tỏ nguyện vọng cho người dân Crimea. Đó là lý do tại sao chúng ta phải củng cố các đơn vị quân sự ở Crimea và để cho số lượng quân đội của chúng ta cho phép đủ khả năng đảm bảo cho cuộc trưng cầu dân ý diễn ra an toàn và không đổ máu. Tôi chắc chắn rằng nếu chúng ta không làm như vậy, thì những diễn biến ở Crimea sẽ xảy ra theo kịch bản tương tự như chúng ta đã thấy ngày hôm nay ở Donbass, thậm chí có thể còn tồi tệ hơn. Mặc dù hình như là tàn bạo và bi thảm hơn những gì đang xảy ra ở Lugansk và Donetsk là không thể có. Crimea đã thuộc về Nga. Ngài nghĩ Crimea tương lai sẽ ra sao? Đầu tiên, việc có thể làm là giải quyết các vấn đề phát triển kinh tế xã hội. Nổi lên trong số đó là vấn đề về cấu trúc cơ sở hạ tầng. Cần phải xây dựng một cầu để nối Crimea với Caucasus và lãnh thổ Liên bang Nga. Phải thực hiện điều này càng sớm càng tốt. Cần tạo điều kiện để đáp ứng nhu cầu năng lượng ở chính Crimea. Cần phải khôi phục toàn diện các cơ sở nghỉ dưỡng với tất cả vẻ đẹp của nó, để người dân Nga có thể sử dụng tài nguyên thiên nhiên độc đáo có 102 trên bán đảo này. Và một điều không kém phần quan trọng theo quan điểm của tôi, cần phải phục hồi các giá trị nhân đạo của Crimea như một phần không thể tách rời của văn hóa Nga. Khi tất cả những điều này được thực hiện, chúng ta có thể nói rằng mọi vấn đề đã được giải quyết. Còn theo cách quan điểm về việc thống nhất, có thể nói rằng chúng ta đã làm những gì người dân Nga, bao gồm cả người dân Crimea, mong đợi. Министр, он ответил, я их развернул. И мне пришлось его спросить, а кто вам разрешил? Ответ был мгновенным. Они уже возвращаются. Прямо в эту же секунду. У меня нет никаких претензий, вопросов к этому, потому что после того, как поручение было дано, я где-то часов 20, наверное, не связывался с Министерством обороны, потому что